Ký chủ đốn ngộ kỹ năng băng sơn quyền, tiêu hao 1 điểm đốn ngộ. Thần ý kiêm định, thân pháp hợp nhất. Hóa ra hệ thống là đem áo nghĩa của bí tịch rót vào nguyên thần của ta, khiến cho quyền lý vốn phức tạp trở nên đơn giản như 1 + 1 = 2. Đây chính là hệ thống đốn ngộ sao? The film was translated and narrated by M Media. Băng sơn quyền. Băng sơn quyền của cảnh giới đại thành. Mới có 1 lát đã lĩnh ngộ rồi sao? May mà là băng sơn quyền. Cho dù khí hải bị hủy, vẫn có thể dựa vào sức mạnh nhục thể để phát động quyền lực. Cho dù là tu sĩ có tu vi cực cao, cũng cần tốn vài tháng. Thiên phú bình thường làm sao làm được điều này? Lâm Phong, ta sai rồi. Ngài đại nhân không chấp tiểu nhân, xin đừng xử ta. Tha cho ta. Khí hải của các ngươi đã bị ta hủy rồi, sau này không thể làm điều ác nữa. Về nói với Lâm gia, Lâm Phong ta sớm muộn gì cũng sẽ trở lại. Cút. Đi thôi. Hoàn thành nhiệm vụ, ký chủ đã thành công đánh bại 2 tu sĩ, thưởng 3 điểm đốn ngộ. Tổng cộng có 3 điểm đốn ngộ. Mặc dù thân thể này bình thường vô kỳ, nhưng chỉ cần dựa vào hệ thống không ngừng tinh tiến tu luyện, nhất định có thể tìm được cách khôi phục khí hải. Đến lúc đó, ta nhất định có thể trở lại Bắc Minh Đại Lục để báo thù cho Tử Kim Phong ta. Thái hư thánh cảnh. Chuẩn bị bắt đầu khảo hạch tuyển chọn đệ tử. Ký chủ, ngài có một nhiệm vụ: tham gia tuyển chọn Thái hư thánh cảnh và trở thành đệ tử nội môn, thưởng 2 điểm lĩnh ngộ. Thái hư thánh cảnh. Người tiếp theo. Ánh sáng đỏ, tư chất bình thường, thu làm đệ tử ngoại môn. Hơn 100 người kiểm tra, chỉ có 1 đệ tử ngoại môn. Đúng là khóa sau không bằng khóa trước. Trưởng lão nói rất đúng. Nếu như không xuất hiện đệ tử có thiên phú thánh tử nữa, Thái hư thánh cảnh của chúng ta sẽ thật sự hoàn toàn suy tàn. Đừng hy vọng nữa, không thể xuất hiện thiên tài nào nữa đâu. Để ta thử. Ta dùng pháp nhãn nhìn thấu, tiểu tử này không có căn cơ. Đan điền trong cơ thể có dấu hiệu vỡ nát, là một tên bệnh tật. Bẩm sinh đã không thể ngưng tụ khí hải. Ngưỡng cửa tuyển chọn đệ tử Thái hư thấp đến vậy sao? Ngay cả một tên phế vật cũng trà trộn vào được. Mau đuổi hắn ra ngoài đi. Người đâu, đuổi hắn ra ngoài. Khoan đã, một Thái hư thánh cảnh lừng lẫy, tuyển chọn đệ tử lại khinh suất như vậy sao? Ta ngàn dặm xa xôi đến đây bái sư, lẽ nào ngay cả lưu ly tháp cũng không dám cho ta thử một lần sao? Ngươi ngay cả một khí hải cũng không thể ngưng tụ. Một tên phế vật, ngươi có tư cách gì mà chạm vào lưu ly tháp chứ? Đuổi hắn ra ngoài. Trưởng lão, khoan đã. Từ xưa đến nay, Thái hư thánh cảnh của chúng ta tuyển chọn đệ tử đều tuân theo nguyên tắc công bằng chính trực. Cho dù là thân thể phàm nhân cũng phải cho cơ hội khảo hạch. Sao không để hắn thử xem sao, rồi hãy phán xét? Vậy thì cứ để hắn thử xem, cũng cho mọi người xem. Phế vật rốt cuộc vẫn là phế vật. Không biết hệ thống đốn ngộ có thể dẫn động lưu ly tháp này không? Hệ thống, bật đốn ngộ. Hệ thống khởi động đốn ngộ, tiêu hao 1 điểm đốn ngộ. Tiểu tử này, thiên phú quá kém. Lưu ly tháp mà có thể phát sáng thì thật là gặp quỷ rồi. Thì ra cửu sắc lưu ly tháp chứa đựng đạo lý vận hành của trời đất. Cái gọi là đạo pháp tự nhiên, đại đạo vô hình. Chư pháp không tướng, sắc tức thị không, không tức thị sắc. Các người xem, ánh sáng 3 màu, 100 năm khó gặp đấy. Ánh sáng 3 màu, tư chất thượng đẳng, có thể thu làm đệ tử nội môn. Chỉ là đệ tử nội môn mà thôi, có gì đáng ngạc nhiên chứ? Không đúng, lưu ly tháp dường như không có dấu hiệu dừng lại, vẫn còn phát sáng sao? Tử quang. Tử quang sao? Là chuẩn thần tử. Thái hư thánh cảnh của chúng ta đã bao lâu chưa xuất hiện chuẩn thần tử rồi? Ông phải kiểm soát cảm xúc của mình chứ. Tiểu tử này,
Thiên phú tuyệt đỉnh, ngộ tính cao thâm, rất đáng để bồi dưỡng. Này, vừa nãy ông đâu có nói như vậy. Vậy sao? Chuyện gì thế này? Tiểu tử này vô cùng bình thường, cũng không có căn cơ gì. Vẫn còn phát ra tử quang sao? Là Thái Hư Kim Quang, đã mấy trăm năm rồi chưa xuất hiện. Thật là không thể tin nổi. Phàm là người có thể dẫn động kim quang, nhất định là tồn tại như thần tử. Ta vẫn còn nhớ, trong thời kỳ tuyển chọn đệ tử, đã có thể dẫn động Thái Hư Kim Quang. Đó là Thái Hư Thánh Chủ của ngàn năm trước. Chúng ta cuối cùng đã chờ được một thiên tài có hy vọng chấn hưng Thái Hư Thánh Cảnh rồi. Trưởng lão, vẫn còn một đạo quang sắp xuất hiện. Kim quang đã là đạo quang cuối cùng rồi. Sao vẫn còn phát sáng vậy? Hắc quang. Cả đời ta chưa từng gặp qua hắc quang bao giờ. Cái gọi là vật cực tất phản, âm dương tương chuyển. Ánh sáng đạt đến cực hạn thì biến thành đen. Trong hắc quang chứa đựng đại đạo chi lý vận hành của vũ trụ vạn vật. Chẳng lẽ thiên phú của hắn đã vượt qua thánh chủ, đã đạt đến mức độ thần tử rồi sao? Ánh sáng 9 màu đang không ngừng đi vào trong cơ thể thiếu niên này. Lưu ly tháp đang giúp hắn dịch cân tẩy tùy sao? Chẳng lẽ cửu sắc lưu ly tháp đang nhận chủ, có thể khiến ngay cả cửu sắc lưu ly tháp cũng khuất phục trước hắn? Đây là loại tuyệt thế thiên tài gì thế này? Ngay cả Thái Hư Thánh Chủ cũng chưa chắc đã làm được. Khóa này do ta chủ trì. Lại xuất hiện một vị thần tử. Nếu thần tử trở thành vĩnh hằng đại đế, vậy tên của ta cũng sẽ được ghi vào đế sử của Thái Hư Thánh Cảnh, lưu danh vạn cổ. Quả không hổ là thiên tài tuyệt thế mà ta đã nhìn trúng. Cho nên vừa nãy ta đã sử dụng Tích Tướng Pháp mới bức được thiên phú của ngài ấy ra. Các ngươi đều không nhìn ra đúng không? Này, quả thật không nhìn ra. Ký chủ hoàn thành nhiệm vụ ẩn, trở thành thần tử, nhận được 3 điểm đốn ngộ. Lại còn có nhiệm vụ ẩn sao? Ta cảm giác mình giống như thoát thai hoán cốt vậy, toàn thân tràn đầy sức mạnh. Thần tử đại nhân, chúc mừng ngài gia nhập Thái Hư Thánh Cảnh. Xin mời ngài theo ta đi gặp Thánh Chủ đại nhân. Khoan đã, ta không đồng ý. Hắn chắc chắn đã ra lệnh. Lý Thiên Bá đến rồi. Ta dùng pháp nhãn thấu thị, tên phàm nhân bình thường này căn bản không có căn cơ gì, chắc chắn là dùng thủ đoạn ra lệnh mới dẫn động được lưu ly tháp. Quả thật nhìn thần tử rất bình thường. Nếu ngay cả tên phế vật phàm thai này cũng có thể trở thành thần tử, vậy chuẩn thánh tử ta đây chẳng phải sẽ trở thành trò cười còn không bằng phế vật sao? Các trưởng lão đều đang nghi ngờ. Vậy ta sẽ nhân cơ hội dẫm nát con kiến này. Lý Thiên Bá, ngươi nói thần tử gian lận, ngươi có bằng chứng gì? Muốn bằng chứng? Dễ thôi, cứ để hắn so tài một phen với ta, sự thật liền sẽ rõ. Tên phế vật cấp thấp nhà ngươi, nếu ngươi thành thật thừa nhận mình gian lận, ta sẽ tha cho ngươi một mạng, rồi để ngươi làm nô bộc cho ta, hàng ngày mặc quần áo sắt giày cho ta. Thế nào? Lý Thiên Bá đã bước vào cảnh giới trúc cơ sơ kỳ, còn thần tử vẫn là một phàm nhân không thể ngưng tụ khí hải. Bất kể thiên phú thế nào, ngài ấy có luyện thành được 1000 cân khí lực hay không, rất khó nói. Hai người căn bản không cùng đẳng cấp. Luyện khí đầy sẽ tới trúc cơ, trúc cơ thành sẽ đến nguyên anh. Khí hải là mấu chốt để người tu tiên đột phá từng tầng cảnh giới. Nếu không thể ngưng tụ, thần tử đại nhân muốn chứng đắc đại đạo, e rằng là nói chuyện viển vông. Không được, thần tử vẫn dừng lại ở luyện khí kỳ, mà Lý Thiên Bá lại là trúc cơ sơ kỳ. Hai người không cùng đẳng giới, sao có thể so tài? Ai nói không thể so? Năm đó, vĩnh hằng đại đế Lâm Chân Chiêu khi được chọn làm thần tử đã đánh bại một đệ tử trúc cơ kỳ, mới một trận thành danh. Nếu Lâm Phong thật sự có thiên phú làm thần tử, thí luyện hôm nay chắc chắn sẽ thành công. Nói không sai, thần tử đã được cửu sắc lưu ly tháp chọn, vậy đương nhiên có đạo lý của tháp. Lần này thần tử e rằng thật sự lành ít dữ nhiều rồi. Ta nghiền nát ngươi giống như nghiền một con kiến vậy. Hôm nay ta sẽ đại phát từ bi, cho ngươi một cơ hội tự tìm đường xuống hoàng tuyền. Nhiệm vụ mới nhất, đánh bại tu sĩ trúc cơ kỳ, thưởng 3 điểm đốn ngộ. Hệ thống này đúng là đang hãm hại ta. Ta ngay cả khí hải cũng không có, lại còn bắt ta vượt cấp chiến đấu, có thể ngủm dưới tay Lý Thiên Bá ta, coi như là vinh dự vô thượng nhất đời này của ngươi. Được, luyện khí làm sao đánh lại được?
Thần tử muốn chiến thắng Lý Thiên Bá căn bản là không thể. Băng Sơn Quyền. Thế mà chỉ có thể làm hắn lùi lại thôi sao? Ngay cả khí hải cũng không có, thế mà lại có thể an toàn vô sự. Dưới quyền của trúc cơ kỳ, người này là trúc cơ sơ kỳ, cao hơn ta trọn vẹn một đại cảnh giới. Huống chi bây giờ ta mới chỉ luyện đến cảnh giới đại thành của Băng Sơn Quyền, so tài với nhau khó có phần thắng. Có thể chịu được 3 tầng công lực của ta, coi như người có chút bản lĩnh. Kẻ tầm thường cảm nhận sức mạnh của nỗi sợ hãi đi. Khoảng cách giữa ngươi và ta là khoảng cách một trời một vực. Tiếp theo đây, ta sẽ dùng toàn lực. Không ngờ trong nháy mắt lại có thể bộc phát ra khí tràng mạnh mẽ như vậy. Dường như cả không gian đều vì thế mà rung chuyển. Mặc dù năm đó Lưu Ly Tháp không chọn Thiên Bá trở thành thần tử, nhưng hôm nay chính là thời cơ tuyệt vời để nó dễ dàng đánh bại phàm thai này, thay thế trở thành thần tử. Cái gì? Lý Thiên Bá vẫn đang ngưng tụ linh khí, chẳng lẽ hắn muốn một quyền tiêu diệt thần tử sao? Kiếp trước Tử Kim Phong ta ở Hỗn Nguyên lấy hỏa làm quý, nhưng cuối cùng vẫn bị đồng môn hãm hại. Từ nay về sau, ta muốn sống một kiểu khác. Thế phải chém diệt chư thiên vạn ác, đánh bại những kẻ đạo mạo giả nhân giả nghĩa này. Hệ thống sử dụng một lần đốn ngộ Băng Sơn Quyền. Chúc mừng ký chủ, ngài đã thành công đốn ngộ cảnh giới viên mãn của Băng Sơn Quyền. Tiêu hao 1 điểm đốn ngộ, còn lại 3 điểm đốn ngộ. Vậy thì thử uy lực cảnh giới viên mãn của Băng Sơn Quyền xem sao. Băng Sơn Quyền. Buồn cười quá đi mất. Tưởng rằng với công pháp hoàng giai rác rưởi như vậy là có thể đánh bại ta sao? Ai cho ngươi dũng khí? Là Thiên Lại ca giả của tứ đại thánh cảnh. Lương Tịnh Như sao? Lương Tịnh Như là ai? Ta không quen. Lương Tịnh Như là ai? Đừng hát nữa, đánh nhau rồi. Băng Sơn Quyền cảnh giới viên mãn. Lợi hại đến vậy sao? Đúng là không biết tự lượng sức mình. Xem ra người chán sống rồi. Băng Sơn Quyền đúng là trò trẻ con. E rằng ngay cả một sợi lông của đồ đệ ta cũng không làm bị thương được. Sao có thể? Công pháp huyền giai mà ta luyện thành ở trúc cơ kỳ, sao có thể không địch lại được một công pháp sơ cấp hoàng giai? Một phàm thể ngay cả khí hải cũng không có, sao có thể làm đồ nhi của ta bị thương được chứ? Không ngờ có thể từ cảnh giới đại thành nhanh chóng đốn ngộ đến cảnh giới viên mãn. Cho dù là yêu nghiệt có thiên phú cực cao, cũng phải tốn vài năm mới miễn cưỡng luyện thành. Chẳng lẽ đây chính là tuyệt kỹ nâng cao cảnh giới công pháp trong chiến đấu mà truyền thuyết đã nói sao? Lưu Ly Tháp quả nhiên không chọn sai. Ta đã nói rồi mà, thần tử có thiên tư cái thế. Ông có nói thế đâu, ta đã nói ở tập 4 rồi. Các ngươi nói gì vậy? Chỉ là may mắn thôi. Con mèo mù còn vớ được xác chuột nữa là. Đồ nhi nghiêm túc chút đi. Ngươi là phế vật duy nhất có thể khiến Lý Thiên Bá ta phải nghiêm túc đấy. Vậy thì ta sẽ cho ngươi ngủ một cách xứng đáng. Thái Hư Huyền Tông. Thiểm điện như ảnh. Không ngờ Lý Thiên Bá vì muốn đánh bại thần tử lại không tiếc rút cạn khí hải của mình, sử dụng công pháp cấm kỵ huyền giai Thái Hư Thiểm Điện Quyết. Công pháp này có thể khiến hắn tạm thời sở hữu thực lực trúc cơ hậu kỳ. Nếu cưỡng ép thi triển cấm kỵ chi pháp, trong vòng 1 năm e rằng sẽ không thể thăng tiến nữa. Khoảng cách về tu vi giữa thần tử và Thiên Bá vẫn còn tồn tại một vực sâu khổng lồ không thể vượt qua. Đồ phế vật, thân hình của ta nhanh như chớp, tựa bước chân của ma quỷ. Ngươi không nhìn thấy ta có phải rất sợ hãi không? Ngươi bây giờ giống như một con rùa, còn ta sắp bắt rùa trong chum. Nhìn thấy bộ dạng này của ngươi thật khiến người ta đau lòng quá đi. Xem ra ái đồ của ta Thái Hư Thiểm Điện đã bước vào cảnh giới đại thành rồi. Đồ nhi, đến lúc thể hiện kỹ thuật thật sự rồi. Ra mắt đi, tiểu ái đồ. Chỉ dựa vào mắt thường hoàn toàn không thể phá giải thiểm điện quyết của hắn. Nếu lợi dụng đốn ngộ để do thám công pháp của hắn, không biết có hữu dụng không? Hệ thống sử dụng đốn ngộ thêm một lần nữa. Hệ thống mở đốn ngộ. Ký chủ tiêu hao 3 điểm đốn ngộ, còn lại 0 điểm đốn ngộ. Cái gì? Do thám công pháp của người khác cần 3 điểm đốn ngộ, quả nhiên là hữu dụng. Mặc dù không thể hoàn toàn lĩnh ngộ bí mật công pháp nhanh như chớp, nhưng ta có thể nhìn thấu lỗ hổng trong công pháp của hắn. Ta nhìn thấy sơ hở của hắn rồi. Dựa vào loại công pháp rác rưởi này cũng muốn phá giải Thái Hư Thiểm Điện Quyết của ta sao? Băng
Sơn, Quyền. Ngay cả ở cảnh giới mạnh mẽ như ông và ta cũng không thể trong chốc lát dò ra sơ hở của Thiểm Điện Quyết. Sao có thể? Một phàm thể nhỏ nhoi sao có thể phá được Thiểm Điện Quyết của ta? The film was translated Thần tử đã đánh bại Lý Thiên Bá rồi. by M Media. Đồ Nhi, mau tỉnh lại đi Đồ Nhi. Thần tử quả nhiên phi phàm. Đối với phàm nhân mà nói, có thể chống lại trúc cơ kỳ đã là nghịch thiên rồi. Thần tử không những có thể thành công phá giải công pháp huyền giai, mà còn có thể dùng băng sơn quyền nhập môn, vượt cấp đánh bại đối thủ. Thiên phú của thần tử thật sự là thâm bất khả trắc. Chúc mừng ký chủ đã thành công đánh bại tu sĩ trúc cơ kỳ, nhận được 3 điểm đốn ngộ. Tốt quá rồi, ta phải nhanh chóng có được thêm nhiều công pháp để nâng cao bản thân. Hỗn xược, người ra tay quá độc ác rồi, dám làm Đồ Nhi ta bị thương thành ra thế này, không thể tha mạng. Hỗn xược gì chứ, ta có tên. Ta tên là Lâm Phong. Hơn nữa, vừa nãy là hắn gây sự trước, ngươi lại ngược lại muốn xử ta. Lão tử có một câu nói rất hay: trời đất vô tình. Nhưng ngươi đúng là đồ khốn nạn. Ngươi nói ai là đồ khốn nạn hả? Ngươi là đồ khốn nạn. Này người trẻ tuổi, ta khuyên ngươi nên tự lo cho bản thân đi, mau đưa tay chịu trói đi. Ta không có lỗi. Dựa vào cái gì mà ta phải đưa tay chịu trói? Lâm Phong tuy thân là thần tử, nhưng đã đắc tội Mã Bảo chân nhân, những ngày sau này e rằng sẽ không dễ chịu đâu. Mã Bảo chân nhân là đại năng cấp bậc đại thừa, tự mình tu luyện ra Thiểm Điện Ngũ Liên Tiên vô địch cùng cảnh giới, một roi quất xuống, cho dù là tu sĩ thời kỳ Nguyên Anh cũng sẽ tan thành cho bụi. Tiểu quỷ nhà ngươi cố chấp không tỉnh ngộ, vậy thì đừng trách lão phu không khách khí. Thiểm Điện Ngũ Liên Tiên. Sợ ý rồi, không né kịp. Tiểu tử này không có đạo đức võ thuật, lừa gạt đến đánh lén. Rõ ràng là ngươi ra chiêu trước. Ta là lão già 1300 tuổi, ngươi lại đối xử với ta như vậy. Hôm nay ta sẽ cho ngươi biết thế nào gọi là uy thế đại thừa, không thể sỉ nhục. Một người ở cảnh giới đại thừa lại đi bắt nạt một người ở cảnh giới luyện khí kỳ. Đừng nói nữa, im miệng, vô liêm sỉ. Mở hệ thống đốn ngộ. Xin lỗi ký chủ, hệ thống đốn ngộ không thể hóa giải áp chế cảnh giới. Quỳ hay không quỳ? Tiểu quỷ, không ngờ có thể chống đỡ được uy áp lớn đến thế của Mã Bảo chân nhân, tương đương với việc không ngừng chịu đựng áp lực, một đòn toàn lực. Thần tử làm thế nào mà làm được vậy? Thần tử, ngài ấy không những thiên phú kinh người, mà ý chí lại kiên định đến thế. Đúng là thiên tài tuyệt thế hiếm có. Quỳ hay không quỳ? Ta đã ngủ một lần rồi. Cho dù trời sập đất nứt, Lâm Phong ta cũng tuyệt đối không quỳ trước bất kỳ ai. Dù có liều cả tính mạng, Lâm Phong ta cũng phải đấu với ngươi đến cùng. Ta thấy ngươi chỗ nào cũng không cứng, chỉ có miệng là cứng thôi. Ta nhất định phải đè nát ngươi mới được. Hắn muốn diệt Lâm Phong sao? Đây không phải lão tổ Hoàng Hà sao? Lão tổ đến rồi. Hai vị lão tổ. Tham kiến lão tổ Hoàng Hà, tham kiến thánh phản tôn giả. Không ngờ thiên phú của thần tử lại kinh động đến Hoàng Hà lão tổ và thánh phản tôn giả. Các ngươi lại dám ra tay với thần tử, chẳng lẽ là muốn phản giáo sao? Lâm Phong được cửu sắc lưu ly tháp chọn làm người có thiên bẩm, đã là thái hư thần tử được công nhận. Tiểu bối như ngươi lại dám mạo phạm thần tử, đáng tội gì hả? Hai vị lão tổ, ta lần sau không dám nữa. Vậy sao còn không mau tạ tội? Có nhiều người thế này, ngài nể mặt ta một chút được không? Thần tử tại thượng, Mã Bảo chân nhân ta mắt mù, không nhìn rõ ngài. Được rồi chứ, hai vị lão tổ. Mã Bảo, mạo phạm thần tử là trọng tội. Nếu ngươi có lòng hối cải, vậy thì phạt ngươi quét dọn tất cả nhà xí của Thái Hư Thánh Cảnh. Cái gì? Chuyện này, hình phạt này cũng quá nặng rồi. Hai vị lão tổ, ta đây là người thích sạch sẽ nhất, ta đi quét dọn nhà xí đây.
Không ngờ làm thần tử lại sướng thế này. Lâm Phong, đi theo ta, diện kiến Thái Hư Thánh Chủ. Lâm Phong, hôm nay ngươi đã trở thành thần tử, cũng là ứng cử viên cho vị trí thánh chủ tương lai. Vậy chẳng phải ta có thể nhận được tài nguyên tu luyện vô tận sao? Những lão tổ và thánh nhân này đều là cường giả thời thượng cổ, tu vi sớm đã bước vào cảnh giới thánh nhân. Ngươi có thể tùy ý chọn một người làm sư phụ sau này của ngươi. Cái gì? Cảnh giới thánh nhân? Cho dù là ở kiếp trước, ta cũng chưa từng gặp qua đại năng như vậy. Kỳ lạ, sao thần tử nhìn qua lại bình thường như vậy? Căn cơ và thiên phú sao còn không bằng một đệ tử ngoại môn? Đúng vậy, thần tử tiên thiên khí hải không đủ. Cho dù tu luyện có tinh tiến đến đâu, cả đời cũng chỉ là một võ giả dừng lại ở luyện khí kỳ. Nhưng chúng ta tận mắt chứng kiến Lâm Phong đánh bại chuẩn thần tử Lý Thiên Bá. Chắc là tu vi của chúng ta không nhìn thể thấu. Nếu thần tử có thể bái ta làm sư phụ, ta sẽ đem viên huyền thiên linh thạch đã tôi luyện ngàn năm tặng cho ngươi. 500 năm sau, ngươi nhất định có thể thành công khôi phục khí hải. Vẫn là bái ta làm sư phụ đi. Ta nguyện hiến ra tinh thần thánh liên do nữ hoa bổ thiên để lại, cộng thêm huyền thiên thần công của ta tương trợ, trọng tụ khí hải chỉ cần 300 năm. Ta ra 3 vạn viên huyết long kết tinh. Ngươi có nguyện ý bái ta làm sư phụ không? Kết tinh có là gì chứ? Ta nguyện đem 10 vạn viên Cửu Thiên Thần Ngọc tu luyện cả đời ra. Thần tử, 200 năm sau nhất định có thể khôi phục khí hải. Điều kiện các lão tổ đưa ra đều rất tốt, nên chọn ai đây? Thật là phiền não quá, phải mất cả trăm năm. Đợi đến khi khôi phục khí hải, thần tử đã thành một bộ xương già rồi. Là trưởng lão Ôn Nan kia. Ta có Niết Bàn Kinh. Nếu thần tử có đủ thiên phú, 10 năm là đủ. 10 năm? Nói đùa sao? Sao có thể chứ? Chúng ta cảnh giới thánh nhân đều phải tốn trăm năm để giúp thần tử khôi phục. Ngươi một cảnh giới hóa thần có bản lĩnh gì chứ? Đừng ở đây làm trò cười nữa. Ôn Nan, bình thường khuyên ngươi uống ít rượu giả thôi. Ngươi xem kìa, làm hỏng cả đầu rồi phải không? Thần tử, Niết Bàn Kinh ta luyện là vô thượng diệu pháp của Thái Hư Thánh Cảnh, có thể giúp nhục thân tái tạo thiên phú, khôi phục khí hải càng không thành vấn đề. Một khi tu thành viên mãn, còn có thể đúc thành Niết Bàn Thể, thần thể vô lượng, đệ nhất tam giới. 10 năm là có thể khôi phục khí hải. Vậy còn chờ gì nữa? Bái cô ấy làm sư phụ thôi. Trưởng lão, ta không đồng ý. Đó là công pháp cực kỳ khó tu luyện, từng có vô số cao thủ đỉnh cấp chọn tu luyện Niết Bàn Kinh đều không thể lĩnh ngộ áo nghĩa trong đó, uổng phí mấy trăm năm thời gian. Làm như vậy quá mạo hiểm rồi. Kích hoạt nhiệm vụ ẩn, bái Ôn Nan làm sư, thưởng 2 điểm đốn ngộ. Chư vị lão tổ, đệ tử nguyện ý thử một lần bái Ôn Nan làm sư phụ, lĩnh ngộ Niết Bàn Kinh ngay tại chỗ. Sư tôn, xin truyền thụ cho đồ nhi Niết Bàn Kinh. Không ngờ căn cơ của thần tử lại kém đến mức này. Hỏng rồi, vừa nãy khoác lác hơi quá, bây giờ hối hận còn kịp không? Thần tử, ta đã quán chú Niết Bàn Kinh vào thức hải của con bây giờ có thể lĩnh ngộ rồi. Được. Ta nói lĩnh ngộ là để con về nhà rồi hãy lĩnh ngộ, chứ không phải để con lĩnh ngộ ở đây. Ngay cả một chút phản ứng cũng không hiển hiện. Niết Bàn Kinh há có thể dễ dàng tu luyện như vậy? Muốn chứng kiến thần tử đạt đến tầng thứ nhất, e rằng phải đứng đây chờ mấy chục năm, thậm chí mấy trăm năm rồi. Hệ thống mở đốn ngộ, lĩnh ngộ Niết Bàn Kinh. Vô thượng diệu pháp Niết Bàn chân kinh, đại xảo nhược chuyết, thường đạo vô vi. Ta lĩnh ngộ được rồi. Thiên địa linh khí rung động rồi. Đây là dấu hiệu lĩnh ngộ cảnh giới Niết Bàn Kinh. Chỉ trong khoảnh khắc, thần tử đã lĩnh ngộ tầng thứ nhất của Niết Bàn Kinh. Nhanh như vậy, tu vi của ngài ấy đã từ luyện khí sơ kỳ đạt đến luyện khí trung kỳ, vẫn đang không ngừng tăng lên. Thiên phú của thần tử quả nhiên khiến người ta kinh ngạc. Rốt cuộc cũng khoác lác thành công rồi. Tốt quá rồi, ta có thể cảm thấy khí hải của mình đang được hàn gắn. Ký chủ, ngài đã đạt đến tầng thứ 5 của Niết Bàn Kinh. Tiêu hao 1 điểm đốn ngộ, có tiếp tục đốn ngộ không? Tiếp tục đốn ngộ.
ta còn 2 điểm đốn ngộ. Thần tử vậy mà vẫn đang nâng cao cảnh giới. Translated and narrated by M Media. Đây là Kim Liên hộ thể, thiên tướng tứ phúc. Ôi trời, thần tử đã đạt đến tầng thứ 10 của Niết Bàn Kinh rồi. Cái gì tầng thứ 10? Không chỉ vậy, nhục thân của thần tử đang được tái tạo, đã từ luyện khí kỳ trung kỳ nâng cao đến luyện khí kỳ viên mãn rồi. Phải biết rằng năm đó ta đã phải tốn 5 năm mới miễn cưỡng làm được. Đây là vị đại năng nào đang đột phá đại cảnh giới vậy? Dị tượng thế này đã mấy chục năm không xuất hiện rồi. Chắc chắn có cao nhân đã đốn ngộ ra cảnh giới cực hạn tại Thái Hư Thánh Cảnh. Quá chấn động rồi. Việc nâng cao cảnh giới một ngày 10 tầng, ngay cả Vĩnh Hằng Đại Đế cũng không làm được. Thái Hư Thánh Cảnh chúng ta cuối cùng cũng có hy vọng quật khởi rồi. Thế nào, bây giờ thần tử có thể bái ta làm sư phụ rồi chứ? Không ổn. Thần tử tuy thiên tư chắc tuyệt, đã đạt đến cảnh giới một ngày 10 tầng, nhưng đó cũng chỉ là sơ khuy môn kính mà thôi. Các ngươi phải biết rằng Niết Bàn Kinh càng về sau càng khó đột phá. Đúng vậy, ngoại trừ Vĩnh Hằng Đại Đế thống trị Đông Linh Đại Lục, Lâm Chân Chiêu ra, không còn bất kỳ ai tu luyện đến cảnh giới viên mãn. Ôn Nan, ngươi tu luyện 200 năm cũng không có thành tựu, cuối cùng còn bị phản phệ, nguyên dương tận hủy, biến thành nữ nhân. Cái gì? Biến thành nữ nhân? Vừa nãy không ai nói chuyện này cả. Cái này, đây là Niết Bàn Kinh hay là Quý Hoa Bảo Điển vậy? Thái Hư Thánh Cảnh bị các thánh cảnh khác trà đạp dưới chân, đang đối mặt với nguy cơ chưa từng có. Chúng ta đã chờ mấy trăm năm mới sinh ra được vị thần tử này. Nếu tu luyện Niết Bàn Kinh không thành công, Ôn Nan, ngươi sẽ là tội nhân muôn đời của Thái Hư Thánh Cảnh. Đúng vậy, một khi tu luyện thất bại, Thái Hư Thánh Cảnh chúng ta sẽ hoàn toàn mất đi hy vọng quật khởi. Hóa ra Niết Bàn Kinh lại là một cái hố. Bây giờ hối hận vẫn còn kịp, phải lập tức nói với thánh chủ, ta muốn từ bỏ bái sư, cập nhật nhiệm vụ. Nếu từ bỏ địa vị thần tử, bái nhập môn hạ Ôn Nan, lập tức nhận được 3 điểm đốn ngộ. Vậy thì làm thế nào đây? Nếu không có điểm đốn ngộ, chỉ dựa vào bản thân tu luyện chắc chắn là không được rồi. Vì để tu luyện, chỉ có thể từ bỏ địa vị thần tử thôi. Đệ tử nguyện ý bái Ôn Nan làm sư phụ, từ bỏ vị trí thần tử. Cứ tưởng tiểu tử ngươi là thiên tài, không ngờ lại là một tên ngu ngốc. Thần tử là vinh dự tối cao của Thái Hư Thánh Cảnh. Bao nhiêu đệ tử mơ ước, khao khát địa vị này, ngươi đã từ bỏ địa vị này. Chỉ là một đệ tử bình thường, đãi ngộ khác nhau một trời một vực. Ngọc mài giũa nhiều thành khí, kiếm rút khỏi bùn lầy lên giữa trời. Đệ tử chỉ muốn chứng minh với Thái Hư Thánh Cảnh, dù đệ tử không phải thần tử, vẫn có thể chứng đắc đại đạo. Nếu ngay cả chút khảo nghiệm này cũng không chịu đựng nổi, thì làm sao có thể giúp Thái Hư Thánh Cảnh chúng ta quật khởi trở lại đây? Quả không hổ danh là thần tử do Lưu Ly Tháp chọn ra. Loại dũng khí và khí phách này, nhìn khắp tứ đại thánh cảnh, cũng khó mà tìm ra được một người như vậy. Bọn ta tu hành mấy ngàn năm, tâm cảnh lại không bằng một tiểu bối. Vậy thì cứ theo lời thần tử đi. Lâm Phong, sau này ngươi chỉ là đệ tử thân truyền của trưởng lão Ôn Nan. Đa tả các vị lão tổ. Sư tôn, Đồ Nhi, giờ con đã đạt đến tầng thứ 10. Thông qua sự tẩy rửa của Niết Bàn Kinh, chắc hẳn khí hải của con đã phục hồi được phần lớn rồi nhỉ? Sư tôn, vậy con có thể tiến vào tu luyện trúc cơ kỳ chưa? Vẫn chưa phải lúc. Thực ra khí hải của con bị hủy cũng coi như là một loại cơ duyên. Cơ duyên? Sư tôn làm sao biết được? Nếu người thường luyện đến tu vi như con bây giờ thì đã sớm bước vào cảnh giới trúc cơ kỳ rồi. Nhưng làm như vậy, mỗi tầng mà họ luyện được đều không thể đạt đến cực cảnh. Nhưng Đồ Nhi con thì khác. Khí hải bị hủy của con có thể giúp con áp chế cảnh giới trong khi chưa phục hồi, có thể thông qua luyện tập các công pháp khác tích lũy giá trị khí lực, từ đó xây dựng nền tảng vững chắc. Khi ngừng luyện khí hải, chính là lúc con tạo nên luyện khí kỳ mạnh nhất trong lịch sử. Vậy giới hạn của luyện khí kỳ là bao nhiêu? Tương truyền Vĩnh Hằng Đại Đế khi ở luyện khí kỳ từng đạt đến giá trị khí lực 8 vạn cân. Đây là độ cao mà mấy ngàn năm qua chưa từng có ai đạt tới. Nếu muốn chứng đắc đại đạo, xem ra ta cũng phải ở luyện khí kỳ đạt đến khí lực 8 vạn cân mới được. Sư tôn,
Đến đúng lúc lắm. Lâm Phong, đây là dưỡng nữ của ta, Tô Vãn Tình. Sau này con cứ gọi nó một tiếng sư muội nhé. Chào sư muội. Sư tôn, dựa vào cái gì chứ? Là con đến trước. Hắn phải gọi con là sư tỷ mới đúng. Lâm Phong là thần tử cao quý. Đợi nó sau này chứng đắc đại đạo, con nhất định sẽ được lợi. Gọi nó một tiếng sư huynh, con không thiệt đâu. Ta rõ ràng là một đời tôn giả của Ma La Thánh Cảnh. Năm đó, nếu không phải bị kẻ thù hãm hại, cần Niết Bàn Kinh để khôi phục tu vi, đến mức phải ẩn mình ở nơi rách nát này, còn phải gọi cả người, ngay cả độ kiếp kỳ còn chưa tới là sư tôn. Rồi sẽ có một ngày, đợi ta khôi phục tu vi, ta nhất định sẽ bắt các ngươi quỳ xuống tạ tội. Con còn đứng ngây ra đó làm gì? Dẫn sư huynh đi tàng kinh các chọn kinh pháp. Vâng, sư tôn. Thần tử gì chứ? Chẳng qua chỉ là một kẻ ngay cả khí hải cũng không có mà thôi. Pháp nhãn của Ôn Nan e rằng đã bị che mờ rồi. Ngay cả loại phế vật này cũng thu làm đồ đệ rồi. Này, đứng lại. Các ngươi là người của Huyền Thiên Phong sao? Phải thì sao? Nhìn thấy người của Mã Bảo Phong chúng ta, còn không nhanh quỳ xuống dập đầu. Mấy năm nay, người Mã Bảo Phong thường xuyên ức hiếp người Huyền Thiên Phong chúng ta. Mau quỳ xuống. Dựa vào cái gì? Dựa vào tên sư phụ vô dụng Ôn Nan của ngươi. Chỉ mới là hóa thần kỳ viên mãn. Còn sư tôn Mã Bảo chân nhân của chúng ta đã sớm đột phá hóa thần cảnh, bước vào đại thừa cảnh giới. Cho nên người Huyền Thiên Phong các ngươi nhìn thấy chúng ta đều phải quỳ xuống dập đầu. Muốn ta quỳ xuống với các ngươi sao? Các ngươi còn chưa đủ tư cách. Chỉ là luyện khí kỳ trung kỳ cũng dám kiêu ngạo trước mặt trúc cơ kỳ sơ kỳ chúng ta. Nếu không phải tu vi của ta còn chưa khôi phục, chỉ bằng công lực ma tôn của ta, các ngươi đã sớm tan thành cho bụi rồi. Người Huyền Thiên Phong quả nhiên đều là phế vật. Hôm nay sẽ cho ngươi hiểu thế nào là quy củ. Sư muội, không sao chứ? Không sao. Ngươi chính là Lâm Phong, người hôm qua dựa vào gian lận đánh bại sư đệ của ta sao? Một phàm phu ngay cả khí hải cũng không có, lại có thể đánh bại sư đệ cảnh giới trúc cơ của ta. Chắc hẳn, nhất định là đã dùng Kim Linh Đan lén lút nâng cao tu vi. Hèn hạ. Sư huynh, Kim Linh Đan là gì vậy? Kim Linh Đan mỗi năm chỉ có thể dùng một lần. Sau khi dùng đan dược, tuy có thể nâng cao tu vi, nhưng lại gây tổn hại lớn đến linh lực. Trong tu luyện sau này, e rằng sẽ rất khó nâng cao cảnh giới nữa. Ta thấy loại phế vật này, dược hiệu chắc đã qua lâu rồi. Vậy hôm nay hắn gặp phải chúng ta, chẳng phải sẽ gặp xui xẻo sao? Thiên Bá tuy bại dưới tay ngươi ở trúc cơ sơ kỳ, chỉ vì tư chất tu hành của nó còn nông cạn, căn cơ không vững. Còn hai chúng ta đã tu luyện trúc cơ sơ kỳ mấy chục năm rồi, căn cơ vô cùng vững chắc. Chúng ta chỉ cần ra tay một chút là có thể dẫm ngươi thành con rùa đất. Ta thấy dáng vẻ của hắn chắc sắp tè ra quần rồi nhỉ. Ta còn phải đi tàng kinh các. Các ngươi cùng lên đi. Cái gì? Phàm phu này muốn một mình đối chiến hai vị trúc cơ sơ kỳ. Hắn điên rồi sao? Đúng là múa rìu qua mắt thợ, không biết trời cao đất dày. Công pháp huyền giai mà chúng ta tu luyện, Thiểm Điện Kiếm Pháp, đã đạt đến cảnh giới đại thành. Thiểm Điện Kiếm, truyền thuyết Thiểm Điện Kiếm và Thiểm Điện Kiếm Pháp của Mã Bảo chân nhân có cùng nguồn gốc. Mỗi lần vung kiếm đều như một tia chớp giáng xuống, khiến đối thủ tan xương nát thịt, diệt người vô hình, đổ máu bỏ mạng. Thiểm Điện Kiếm, lực khí 5.000 cân bộc phát từ trúc cơ sơ kỳ, đã đủ để nghiền nát tất cả tu sĩ luyện khí kỳ rồi. Huống chi là Lâm Phong không hề có khí hải, xem ra hắn chắc chắn tiêu đời rồi. Cái gì? Đây chính là dấu hiệu của Niết Bàn Kinh tầng thứ 10. Đối với tu sĩ cấp thấp có thể tiến hành áp chế cảnh giới, giam cầm hành vi của đối phương. Hắn vừa mới nhập môn đã đạt đến cảnh giới 10 tầng trong một ngày sao? Điều này cũng quá nghịch thiên rồi. Băng Sơn Quyền. Sao lại thế này? Một phàm phu ngay cả khí hải cũng không có, sao có thể chống lại Thiểm Điện Kiếm 5.000 cân của ta? Hắn thật sự là luyện khí sơ kỳ sao? Cái này không thể nào. Hóa ra dưới sự gia trì của Niết Bàn Kinh, phàm thể của Lâm Phong đã được tái tạo.
linh khí trời đất hội tụ, cuối cùng hóa thành khí lực. Lại chỉ dùng quyền pháp hoàng giai hạ phẩm, đã vung ra gần 7.000 cân khí lực, hoàn toàn nghiền nát hai đệ tử trúc cơ sơ kỳ. Thiên phú của người này thật đáng sợ như vậy. Đừng qua đây mà. Đừng qua đây. Ngươi làm gì đấy? Ta chỉ muốn nhắc nhở các ngươi. Đã tè ra quần rồi. Ngươi đợi đấy Lâm Phong. Đợi đấy. Không được, ta là ma tôn một đời. Sao có thể có cảm giác với loại vô danh tiểu tốt này chứ? Phải giữ vững định lực. Tuyệt đối không thể để hắn nhìn ra ta có bất kỳ điều gì khác thường. Sư huynh. Sao vậy? Sư huynh. Cảm ơn huynh. Tuy nhiên, chúng ta đã đắc tội với người Mã Phong, e rằng đã gây ra họa lớn rồi. Đắc tội từ lâu rồi. Mã Bảo chân nhân giờ này chắc vẫn đang rửa nhà xí. Ai đấy? Ai đang nói xấu ta sau lưng vậy? Hóa ra đây là Tàng Kinh Các. Cũng thú vị đấy. Lâm Phong, gặp qua sư tỷ. Ta tên là Kim Mộng Lan. Ta ở hội trường tuyển chọn đệ tử, đã được chứng kiến thiên phú tuyệt thế của đệ. Chắc chắn sau này đệ nhất định có thể chứng ngộ đại đạo. Đa tạ sư tỷ đã khen ngợi. Cái gì mà đệ nhất mỹ nữ, ta thấy cũng chẳng ra sao. Chúng ta khổ tâm theo đuổi Mộng Lan lâu như vậy, đều không thể chiếm được trái tim tỷ ấy. Cái tên phế vật này dựa vào cái gì? Tên phế vật này vì gian lận mà bị phế bỏ vị trí thần tử, bây giờ còn dám ra ngoài khoe mẽ. Một lát nữa kiểm tra giá trị khí lực, hắn nhất định sẽ lộ tẩy. Như vậy Mộng Lan sẽ thấy được bộ mặt xấu xa thật sự của hắn. Lâm Phong, chắc đệ đến để chọn công pháp nhỉ? Vừa hay hôm nay do ta chủ trì kiểm tra khí lực. Đó chính là thứ có thể đo lường giá trị khí lực. Ở cảnh giới luyện khí kỳ, tương truyền được luyện hóa từ máu của bàn cổ khai thiên lập địa, Tàng Kinh Các sẽ tự động ghép nối công pháp bí tịch tương đương với giá trị khí lực của đệ. Hơi thú vị đấy. Để ta thử xem. Tô Vãn Tình, phế vật của Huyền Thiên Phong, đừng đến đây làm trò cười nữa. Chi bằng giữ chút sức lực, về nhà theo thùa đi. Mở to mắt của các ngươi ra, nhìn cho rõ đây. Huyền Thiên Trưởng. Ánh sáng xanh. Cái gì? Ánh sáng xanh? Ít nhất giá trị khí lực phải đạt trên 1.000 mới xuất hiện ánh sáng xanh. 3.000 là 3.000 đó. Cái này sao có thể thấy được? Lợi hại thật. Huyền Thiên Tiên Kiếm là đệ tử nhập môn mà có thể nhận được truyền thừa trực tiếp từ thượng cổ kiếm tiên Ngưu Hoan đã rất đáng nể rồi. Đúng vậy. Vãn Tình sư muội, chúc mừng nhé. Chỉ trong 1 năm đã đạt đến 3.000 giá trị khí lực, thật sự rất lợi hại. Đa tạ. Chỉ 3.000 chiến lực còn con, có gì mà phải ngạc nhiên? Đúng là chưa thấy sự đời. Huynh ấy nhìn ta kia, là thiên tài Âu Dương Bác. Nghe nói hắn chỉ tu luyện 1 năm đã đạt đến cảnh giới đại thành của giá trị khí lực. Nghe nói để tăng giá trị khí lực, cứ đến giờ ngọ là dùng tam muội chân hỏa để tôi luyện nhục thể, đến giờ hợi thì dùng thiên hàn huyền băng ngâm mình, lặp đi lặp lại, quả thực là băng hỏa lưỡng trọng thiên. Hắn dựa vào nghị lực kinh người này đã tăng giá trị khí lực lên không ít, thực lực tăng vọt. Âu Dương sư huynh đẹp trai quá. Mấy cô nương này điên hết rồi sao? Loại đàn ông này ở Ma La thánh cảnh của chúng ta còn không được xếp vào hạng hạ đẳng. Người chính là Lâm Phong, người bị thánh chủ tước đoạt vị trí thần tử phải không? Một phàm phu ngay cả khí hải cũng không có, thánh chủ không đuổi hắn ra khỏi Thái Hư thánh cảnh đã là đại nhân từ rồi. Đúng vậy, Lâm Phong, ngươi cũng không thấy xấu hổ sao? Nếu ta mà bị tước đoạt vị trí thần tử như ngươi, làm gì có mặt mũi nào ra ngoài gặp người khác? Đúng đấy, ta có thể làm chứng. Lâm Phong tự mình từ bỏ vị trí thần tử. Thiên phú của đệ ấy không cần nghi ngờ, có thiên phú hay không ta không rõ. Tuy nhiên, chủ động từ bỏ vị trí thần tử đã đủ để chứng minh đầu óc của hắn chắc chắn bị lừa đá rồi. Này Lâm Phong, nếu ngươi dám công khai thừa nhận vị trí thần tử của ngươi là bị tước đoạt, ta còn kính ngươi là một hảo hán. Nếu ngươi cho rằng mình là một kẻ thiểu năng trí tuệ thì ta cũng không còn cách nào khác. Sư huynh của ta đến để nhận công pháp bí tịch, không phải để nghe một đám mộ phù thủy chửi bới. Mộ phù thủy? Ngươi mắng ai đấy? Ta mắng người đấy. Ngươi. Được, hôm nay để các ngươi xem một chút thực lực của cảnh giới đại thành luyện khí kỳ. Đẹp trai quá. The film was translated and narrated by M Media. Kim quang này là kim quang.
8.000. Chỉ thiếu một chút là vượt qua đỉnh điểm 1 vạn cân rồi. Tư chất trời ban. Đây là thực lực mà bao nhiêu tu sĩ luyện khí kỳ 10 năm cũng không thể theo kịp. Cửu chuyển thần công. Lợi hại quá. Xem ra siêu thiên phú mà ta thể hiện đã làm ngươi kinh ngạc rồi. Thế nào Lâm Phong, ngươi bây giờ đã sợ đến mức không nói nên lời rồi phải không? Lâm Phong, ngươi dù sao cũng từng làm thần tử một ngày, sao không thể hiện thực lực của ngươi một chút để mọi người cùng xem? Phô trương cái gì? Đợi bổn ma tôn khôi phục tu vi, con kiến hôi nhà ngươi ta căn bản không để vào mắt. Hôm nay khi đối đầu với đệ tử Mã Bảo Phong, giá trị khí lực mà Lâm Phong bộc phát ra chắc cũng phải 7.000 cân. Nếu sư huynh thua Âu Dương Bác trước mặt mọi người, chắc chắn sẽ bị gán cho danh hiệu thần tử yếu nhất lịch sử, e rằng sẽ trở thành trò cười trăm năm. Vậy thì ta thử xem sao. Nghe nói sư phụ ngươi tu luyện nửa năm mới đạt đến tầng thứ nhất của Niết Bàn Kinh, mà ngươi mới nhập môn, chắc chắn ngay cả sơ nhập Niết Bàn Kinh cũng chưa vào được. Ta cứ ngồi đây chờ xem trò cười của phế vật nhà ngươi. Ký chủ, nhiệm vụ của ngài đã cập nhật, kích hoạt cảm xúc kinh ngạc của những người xung quanh, thưởng 1 điểm đốn ngộ. Số lần nhiệm vụ có thể cộng dồn vô hạn nhé. Khiến người khác kinh ngạc, chẳng phải đây là để ta thể hiện sao? Hệ thống thật chu đáo. Đây quả thực là cơ hội hốt điểm đốn ngộ. Được, vậy thì để ta thể hiện một màn lớn vậy. Cú đấm này sắp vung ra rồi mà vẫn không cảm nhận được chút linh khí nào. Hắn điều động thiên phú yếu kém như vậy, e rằng linh bi này ngay cả phản ứng cũng không có. Đúng vậy, Âu Dương sư huynh nói vậy là sai rồi. Hắn là thần tử, đã được Lưu Ly thần tháp chứng nhận. Chúng ta cũng phải tin hắn. Một kẻ hạ thấp, một kẻ tâng bốc, hai phế vật này phối hợp thật ăn ý. Linh bi này quả nhiên không có phản ứng. Thiên phú yếu kém như vậy, trò cười lớn nhất thiên hạ. Xem ra sư huynh sắp trở thành trò cười trăm năm rồi. Có phản ứng rồi kìa, các người mau nhìn. Kim quang. Kim quang kia. Đừng hoảng, cho dù là kim quang thì ta vẫn nắm chắc phần thắng. Dù sao thực lực của ta đã đạt đến đại thừa luyện khí kỳ rồi. 1 vạn. Hiện tại giá trị khí lực đo được, Lâm Phong chỉ trong vỏn vẹn 1 ngày đã tiến vào cảnh giới viên mãn luyện khí kỳ. Đây tuyệt đối là tư chất của thần Kim Trung Quyết. Tốt quá rồi, có công pháp phòng ngự trong người, vừa hay có thể bù đắp khuyết điểm khí hải không đủ của ta. Sư huynh đang làm gì vậy? Tu luyện trước mặt mọi người? Sao có thể chứ? Đúng vậy. Hệ thống, khai mở công năng đốn ngộ. Hệ thống vì ngài khai mở đốn ngộ sẽ tiêu hao 2 điểm đốn ngộ. Làm bộ làm tịch, tưởng tùy tiện múa may vài cái là có thể luyện thành. Lừa gạt trẻ con 3 tuổi sao? Đúng vậy. Lên mộ đốt vàng mã lừa gạt quỷ. Đạo sinh hóa tủy, càn khôn vô cực, thượng thiện vô vi, vạn pháp quy chân. Tính siêu phàm như vậy, quá chấn động. Đầu chuyển Kim Trung Quyết là thiên giai công pháp cực khó lĩnh ngộ. Cho dù là tu sĩ kim đan kỳ có thiên tư siêu cấp cũng cần tham ngộ mấy năm trời. Hắn rốt cuộc đã làm thế nào vậy? Thánh tử đến. Một thần tử đã bị phế thì có gì đáng kiêu ngạo? Người chính là Lâm Phong. Chính là ta, sư huynh. Người này là đại đệ tử của Mã Bảo chân nhân Lý Thiên Hành, một trong những thánh tử của Thái Hư Thánh cảnh, tính cách kiêu ngạo ngang ngược, bình thường ức hiếp Huyền Thiên Phong chúng ta nhất, vô cùng đáng ghét. Thật không hiểu nổi, tiểu đệ ta chính là trúc cơ sơ kỳ, có thiên tư cực cao, sao lại bại dưới tay một phế vật luyện khí kỳ như ngươi? Bổn thánh tử từ trước đến nay nhân từ, hôm nay chỉ cần ngươi trước mặt mọi người bỏ qua đây liếm sạch giày cho ta, sau này nhìn thấy người của Mã Bảo Phong ta đều phải khấu đầu làm lễ. Họa chăng ta sẽ cân nhắc tha cho ngươi một mạng. Lý Thiên Hành, ngươi quá đáng rồi. Mặc dù ngươi là thánh tử cao quý, nhưng Thái Hư Thánh cảnh ta cũng có quy tắc tông môn. Tàng kinh các là nơi trang nghiêm, không phải nơi để ngươi gây rối. Kim Mộng Lan, trước đây ta ban ơn cho ngươi làm người theo hầu cho ta. Ngươi không đồng ý thì thôi, không ngờ ngươi lại đi che chở một tên phế vật ngay cả khí hải cũng không có. Thật khiến ta quá thất vọng. Lâm Phong có tư chất thần tử, là thiên tài trăm năm khó gặp của Thái Hư Thánh cảnh ta, phẩm đức cao thượng. Còn ngươi tuy có danh thánh tử nhưng lại thường làm những chuyện bỉ ổi sau lưng,
Bàn về thiên phú hay đức hạnh, so với Lâm Phong, ngươi kém xa. Ngươi, để ngươi làm nữ nhân của bổn thánh tử ta, là phúc phận ngươi tu luyện 100 năm mới có được. Ngươi không biết ơn thì thôi, lại dám đi đề cao tên phế vật đó để sỉ nhục bổn thánh tử ta. Ngươi có phải cho rằng ức hiếp một cô nương thì còn gì là nam nhân? Có bản lĩnh thì xông vào ta đây. Đúng vậy đó. Ngươi tính là thứ gì, dám nói chuyện với ta như vậy? Không còn vị trí thần tử nữa, ngươi chỉ là một tên phế vật. Có tin ta chỉ cần phất tay áo liền có thể nghiền nát ngươi thành cho bụi không? Đúng là hồng nhan họa thủy. Lý Thiên Hành là cảnh giới trúc cơ hậu kỳ, thực lực quá chênh lệch. Sư huynh vì nữ nhân lại còn cố tình tự rước lấy phiền phức. Thánh tử, vừa nãy đệ đã giao đấu với hắn trên đường, khí lực của hắn đã đạt 7000, không thể xem thường. Chỉ chút thực lực này đã sợ rồi sao? Mã Bảo Phong sao lại có hai tên nhát gan như các ngươi? Một con kiến hôi bé nhỏ lại dám không nể mặt bổn thánh tử này. Mộng Lan, hôm nay ta sẽ cho ngươi tận mắt chứng kiến tên phế vật này bị ta dẫm nát thành thịt băm như thế nào. Nếu ngươi đã nhất quyết dây dưa đến cùng, ta sẽ chấp nhận lời khiêu chiến của ngươi. Vậy thì ta sẽ thành toàn cho ngươi. Lý Thiên Hành là cao thủ thiên giai đó. Kẻ ức hiếp người khác sẽ luôn bị người khác ức hiếp, kiêu ngạo ngang ngược, cuối cùng sẽ gặp báo ứng. Ta cứ đứng đây không động đậy, ngươi cứ việc tấn công đi, không biết trời cao đất dày. Lý Thiên Hành là siêu thiên tài 100 năm khó gặp đó, chỉ tu luyện 1 năm đã đạt đến cảnh giới trúc cơ hậu kỳ. Huống hồ thực lực của bọn họ quá chênh lệch, bản thân hắn tâm địa độc ác, Lâm Phong e rằng sẽ gặp tai ương rồi, lại dám đứng yên nghênh đón thánh tử của chúng ta. Đúng là hành vi của kẻ ngốc. Thật không hiểu nổi. Sư huynh bị úng não rồi sao? Thật tốt, làm ra hành động như vậy, ta lại có thể thu hoạch một đợt cảm xúc chấn động rồi. Hôm nay ta sẽ cho người của Thái Hư Thánh Cảnh biết người bị Lý Thiên Hành ta thu phục như một con chó như thế nào. Đầu chuyển kim trung quyết, tốc độ này nhanh như ánh sáng, thật khó tin. Lâm Phong lần này tiêu chắc rồi. Sư huynh, ra tay đừng nhẹ quá nhé. Đúng là không biết lượng sức. Kim trung quyết là công pháp thiên giai, cực kỳ khó tu luyện. Chỉ dựa vào một luyện khí kỳ như ngươi, nhiều nhất cũng chỉ mới nhập môn thôi. Nhập môn cũng rất miễn cưỡng rồi, còn muốn cản Thái Hư Thiểm Điện trưởng của Đỗ Nhi ta sao? Khó, còn khó hơn lên trời. The film was translated and narrated by M Media. Thánh tử, huynh không sao chứ? Hai tên ngu ngốc, cái này gọi là chỉ có 7000 cân lực sao? Rõ ràng là gấp đôi mà. Thật sự bị hai tên phế vật này hại thảm rồi. Lâm Phong, ngươi nghĩ chỉ dựa vào sức mạnh cơ bắp là có thể thắng được ta sao? Đối chiến không chỉ so tu vi, mà còn phải dựa vào đầu óc. Ngươi trúng kế rồi. Ngay vừa rồi, ta đã âm thầm bố trí 3 tên tỏa hồn trận quanh ngươi. Ngươi vậy mà không hề phát giác chút nào. Bây giờ ta tặng ngươi thêm một chiêu, Thiểm Điện Tam Liên Tiên. Roi thứ nhất, đầu chuyển kim trung quyết. Linh lực bị hạn chế, đầu chuyển kim trung quyết không dùng được nữa rồi nhỉ? Ta sắp tung roi thứ hai rồi đây. Roi thứ nhất của Lý Thiên Hành đã mạnh mẽ đến thế, hai roi sau sẽ càng lúc càng mạnh. Lâm Phong căn bản hoàn toàn không có sức chống trả, đã là con cừu chờ làm thịt rồi. Ngươi nói gì? Lâm Phong là thần tử sở hữu thiên tư cái thế, chỉ là một thánh tử nhỏ nhoi, sao có thể làm gì được hắn? Hắn đã hết cách rồi. Đối mặt với tỏa hồn trận, đừng nói là một phàm thể luyện khí kỳ, cho dù là tu sĩ trúc cơ kỳ cũng sẽ bó tay chịu trói. Thực lực của thánh tử vượt xa Lâm Phong. Sư huynh cẩn thận. The film was translated and narrated by M Media. Xem ra chỉ có thể sử dụng đốn ngộ rồi. Không biết có thể nhìn thấu trận pháp không? Hệ thống, sử dụng một lần đốn ngộ. Nước đầy thì tràn, trăng tròn thì khuyết. Giữa trời đất này, căn bản không có sự vật hoàn mỹ. Giống như trên đời này, không có bức tường nào không lọt gió. Trận pháp cũng vậy.
Ta đã tìm thấy trận nhãn yếu nhất của tỏa hồn trận rồi. Nếu đã vậy thì ta sẽ tiễn ngươi xuống Hoàng Tuyên. Hệ thống, đốn ngộ băng sơn quyền thêm một lần nữa. Ký chủ, băng sơn quyền của ngài đã đốn ngộ đến cảnh giới cực hạn quyền. Thiên địa vô cực, đầu chuyển càn khôn. Vạn pháp quy nhất. Cực hạn băng sơn quyền. Sao có thể? Đây là quyền pháp gì? Thế mà lại đánh bại được Thiểm Điện Tiên của sư huynh. Sư huynh! Sư huynh ơi! Ta đã nói, Lâm Phong có thiên tư cái thế của thần tử mà. Thế nào? Đã thấy sự lợi hại của hắn rồi chứ? Không ngờ sư huynh lại đột phá viên mãn, vận dụng cảnh giới cực hạn quyền, cao hơn một tầng, cộng thêm đầu chuyển kim trung quyết, sự nâng cao căn cơ kinh mạch, khí lực bộc phát ra, so với trước đây đã tăng lên gấp mấy lần. Lâm Phong, ngươi chờ đó cho ta. Ngươi đã đắc tội với thánh tử, Mã Bảo chân nhân sẽ không tha cho ngươi đâu. Đúng vậy. Lâm Phong, từ hôm nay ta nguyện bảo vệ đệ, đi theo đệ, cho đến khi đệ chứng đắc đại đạo. Tình huống gì thế này? Sư tỷ Kim Mộng Lan tự nguyện đi theo Lâm Phong. Sư tỷ muốn đi theo ta sao? Đệ có nguyện ý không? Lâm Phong tài hèn sức mọn, tu vi vẫn chưa đủ, e rằng vẫn chưa có tư cách này. Lâm Phong, đệ khiêm tốn rồi. Kim Mộng Lan ta vẫn luôn mơ ước có thể đi theo một thiên tài có thiên tư xuất chúng, cùng hắn kể vai tu hành. Mà đệ lại là người có thiên phú, được Lưu Ly Tháp chọn chúng. Có thể đi theo đệ là vinh hạnh của ta. Có thể để sư tỷ đi theo ta cũng là vinh hạnh của Lâm Phong ta. Nhưng đệ phải đồng ý với ta một điều kiện. Cứ nói không sao. Cha ta từng là một vị trưởng lão của Thái Hư Thánh Cảnh, nay bị kẻ thù hãm hại. Nếu một ngày nào đó đệ đạt đến cảnh giới thánh nhân, ta hy vọng đệ có thể ra tay giúp ta một lần, để báo thù cho cha ta. Nếu sư tỷ đã đi theo ta, vậy chuyện của tỷ chính là chuyện của ta. Từ nay về sau, chúng ta cùng nhau chứng thực đại đạo. Đây không phải đạo hữu Ôn Nan sao? Suýt nữa quên mất. Bây giờ chắc phải gọi ngươi là tỷ rồi. Tỷ võ sắp bắt đầu. Đến lúc đó, đệ tử Thái Hư của ngươi bị đệ tử của ta chơi chán rồi. Ngươi không được khóc nhè đâu đấy. Chỉ sợ đồ đệ của ngươi cũng giống như ngươi năm đó, bị ta đánh cho chạy không kịp, ngay cả quần cũng không kịp kéo lên. Thế thì đúng là trò cười rồi. Năm đó là ta quá khinh địch. Món nợ này sớm muộn gì ta cũng tính sổ với ngươi. Lâm Phong, đừng nản lòng. Mặc dù đệ bây giờ đẳng cấp chưa đủ không thể tham gia, nhưng đệ đã là người nổi bật nhất trong số đệ tử Thái Hư. Năm sau là có thể tham gia rồi, nhất định có thể mang vinh quang về cho Thái Hư Thánh Cảnh chúng ta. Cảm ơn sư tỷ. Hôm nay Hỗn Nguyên Thánh Cảnh không quản vạn dặm xa xôi đến đây để luận bàn giao lưu. Các vị đệ tử nhất định phải nắm bắt thật tốt cơ hội tỷ võ lần này. Sau đây ta tuyên bố cuộc tỷ thí chính thức bắt đầu. Tại hạ Trương Đình có thể tỷ võ với đệ tử xếp thứ tư của Hỗn Nguyên Thánh Cảnh ta, e rằng là khoảnh khắc vinh quang nhất trong đời các ngươi. Kiêu ngạo thật. Chỉ nói mà không luyện là giả. Ta sẽ chiến với ngươi. Nếu đã muốn tự dước lấy nhục, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Ngoại trừ đại ca của ta ra, ta chính là võ giả mạnh nhất ở luyện khí kỳ. Chỉ cần một quyền là có thể khiến người tan xương nát thịt. Âu Dương Bác quả không hổ danh là cao thủ mạnh nhất luyện khí kỳ. Tốc độ quyền của Âu Dương Bác đã đạt đến cực hạn rồi. Đệ tử cùng cảnh giới căn bản không thể ứng phó được. Không ngờ thằng nhóc này lại dễ dàng đỡ được như vậy. Xem ra thực lực của hắn không thể xem thường được. Quả nhiên là một tên phế vật vô dụng. Chỉ có chút bản lĩnh này mà cũng dám đến làm trò cười, dám coi thường ta. Lực quyền nhỏ quá. Lẽ nào ngươi chưa ăn cơm hả? Đây là loại quái vật gì vậy? Linh lực của ta hoàn toàn bị hắn áp chế rồi. Thật vô vị. Không chơi với ngươi nữa.
Hỗn Nguyên Thần Trưởng. Thằng nhóc này, mặc dù giọng điệu kiêu ngạo, nhưng quả thật là một thiên tài. Ước tính giá trị khí lực đã đạt trên 4 vạn cân. Cho dù Lâm Phong lên, cũng chưa chắc là đối thủ của hắn. Chẳng lẽ Thái Hư Thánh Cảnh chỉ có chút bản lĩnh này thôi, không có ai đánh được cả sao? Đây không phải sư tỷ Tô Vãn Tình sao? Sư tỷ năm đó cũng là nhân vật thiên tài đấy. Nếu sư tỷ lên thì chúng ta có hy vọng chiến thắng rồi. Sư tỷ cố lên. Cố lên. Sư tỷ cố lên. Cố lên sư tỷ. Cô nương, trong đám phế vật này, ngươi vẫn coi như có chút dũng khí. Hai người các ngươi cùng lên đi. Cùng lên. Coi như lấy hai tên phế vật các ngươi để hoạt động gân cốt vậy. Lên. Lại thắng một trận. Trận tiếp theo, Trương Đình dù sao cũng là trúc cơ hậu kỳ. Ngay cả khi có 10 Âu Dương Bác và Vãn Tình cũng không thể đánh bại hắn. Đệ tử Thái Hư này sao lại yếu ớt thế? Đồ nhi của ta còn chưa dùng hết sức đâu. Không có ai đánh được cả. Đạp đổ hai con kiến hôi này, thật sự không có cảm giác thành tựu. Ta liều mạng với ngươi. Thật phiền phức. Rác rưởi dính trên tay còn không vứt đi được. Cầu xin tha mạng đi. Cầu xin tha mạng sao? Không có cửa đâu. Này, trận đấu chỉ là giao lưu học hỏi mà thôi. Sao ngươi lại dám cố ý làm người khác bị thương? Xin lỗi, là hắn quá yếu. Ta thật sự không cố ý. Ôn Nam, ta làm người mất mặt rồi. Các người đều xuống đi. Đi thôi. Sao hả? Lại thêm một tên phế vật nữa sao? Chỗ này còn chưa đến lượt ngươi. Tiểu tặc Hỗn Nguyên lại dám đến Thái Hư Thánh Cảnh của ta làm can. Hôm nay bổn thánh tử sẽ thay trời hành đạo. Đừng trách ta không nhắc nhở ngươi. Khuyên ngươi vẫn nên chuẩn bị sẵn hoàn hồn đan đi. Nếu bị thiểm điện tiên của ta đánh trúng thì hồn phi phách tán đấy. Chỉ là một đệ tử Hỗn Nguyên xếp hạng thứ 4, lại dám kiêu ngạo đến mức này. Võ lực của ngươi trong mắt bổn thánh tử chỉ như đom đóm so với trăng sáng, căn bản không đáng nhắc đến. Đệ tử Thái Hư tỷ võ đều là phế vật. Năng lực khoác lác ngược lại không tồi. Ngươi, hôm nay nếu không dẫm ngươi dưới chân, ta sẽ không phải là Thái Hư Thánh tử. Bọn phế vật này, mấy ngày nay ngươi không biết phải không? Đồ nhi của ta vì để nâng cao công pháp, một ngày vung roi 10 vạn lần, cộng thêm thiên tài địa bảo ta thu thập để trúc cơ cho nó. Nếu không phải vô duyên vô cớ bị hút đi một phần, đừng nói 3 roi, đến cả 4 roi cũng sẽ luyện thành. Thế này cũng đủ sức đối phó với ngươi rồi. Không quá 2 roi, tên Trương Đình kia sẽ quỳ xuống cầu xin tha mạng. Uy năng bộc phát ra quả nhiên phi phàm. Lần này Thái Hư Thánh Cảnh chúng ta sẽ gỡ lại được một ván. Ôn Nan, đồ phế vật nhà ngươi thấy chưa? Đây chính là đệ tử mạnh nhất của Ma Bảo chân nhân ta. Đợi thiên hành chiến thắng Hỗn Nguyên Thánh Cảnh, thiểm điện ngũ liên tiên pháp của ta sẽ vang danh khắp Bắc Minh Đại Lục.
Hôm nay Trương Đình bị đánh bằng roi, ngày mai sẽ là Lâm Phong, là mai đó. Thế nào? Đã thấy uy lực của Thiểm Điện Tiên chưa? Ngươi cũng chỉ mạnh hơn hai tên phế vật kia một chút mà thôi. Còn dám mạnh miệng sao? Vừa rồi ta chỉ là thăm dò công pháp của ngươi, không ngờ ngươi lại kiêu ngạo ngang ngược đến thế, còn vọng tưởng có thể sánh ngang với ta. Nực cười. Thực lực của tiểu tử này quả nhiên thâm bất khả trắc. Chẳng lẽ Thái Hư Thánh Cảnh chúng ta cứ thế thua sao? Hỗn Nguyên Thần Trưởng. Cái gì? Đồ nhi của ta bị đánh bại rồi. Điều này không thể nào. Ta không muốn sống nữa. Thánh tử thế hệ mới của Thái Hư Thánh Cảnh lại yếu ớt đến mức này sao? Đừng đắc ý quá sớm. Cho dù ngươi đánh bại ta, cũng chưa chắc đã đánh bại được đệ tử mạnh nhất của Thái Hư Thánh Cảnh. Hắn chính là thần tử khi đó, có thể khiến Lưu Ly Tháp nhận chủ. Trong đống phế vật các ngươi lại còn có nhân vật như thế này sao? Phải. Hắn chính là người thay đổi phong khí thời đại, khiến vạn ngàn thiếu nữ điên đảo, nâng cao nội hàm của thanh niên. Siêu cấp thiên tài chấn động cửu châu ngũ giới, Lâm Phong. Chưa chắc đánh bại được Lâm Phong sư huynh đâu. Ngươi làm vậy khiến ta rất khó xử đấy. Lâm Phong, chỉ cần ngươi cũng bại dưới tay Trương Đình thì sẽ không còn ai nhớ đến chuyện ngươi từng thắng ta nữa. Mộng Lan thấy ngươi bị đánh tơi tả như vậy, cô ta cũng sẽ thất vọng với ngươi cùng cực. Ngươi tiêu chắc rồi. Lúc này đẩy Lâm Phong ra không thích hợp đâu nhỉ. Hắn tuy có thiên tư cái thế, nhưng cũng không thể bù đắp khuyết điểm khí hải bị tổn hại hoàn toàn được. Với khí lực hiện tại của hắn, ngay cả tư cách tham gia cũng không có. Liều lĩnh ra trận chắc chắn sẽ bị Trương Đình hành hạ đến mất mạng. Đúng vậy, Lâm Phong mới gia nhập Thái Hư Thánh Cảnh vỏn vẹn vài ngày. Trận tỷ thí này đối với đệ ấy quá nguy hiểm. Ôi trời, đúng là tìm cớ mà. Mới gia nhập Thánh Cảnh vài ngày ư? Vậy thì lúc trước Lâm Phong với thân phận thần tử đánh bại Thiên Bá ta, mọi người đều thấy cả rồi. Điều này đủ để chứng minh thiên tư của Lâm Phong vượt trội. Trận chiến này liên quan đến thể diện của Thái Hư Thánh Cảnh. Lâm Phong, ngươi chính là hy vọng cuối cùng của ta. Cố lên. Đáng ghét. Cái tên Lý Thiên Hành này rõ ràng là muốn đẩy sư huynh vào chỗ hiểm, mà lại còn nói năng đạo mạo như vậy. Xem ra Thái Hư Thánh Cảnh đã toàn quân bị diệt, không còn ai ứng chiến nữa rồi. Chỉ tiếc là Trương Đình chỉ là một thiên tài bình thường của Hỗn Nguyên Thánh Cảnh chúng ta mà thôi. Người lợi hại hơn nó thì nhiều vô kể. Người nói xem, có tức không chứ? Vậy thì cứ để đệ tử mới gia nhập Thánh Cảnh vài ngày là Lâm Phong ta đến giao đấu. Đại ca của ta sắp ra tay thay ta rồi, cảm động quá đi mất. Xuống đi. Lâm Phong, Trương Đình giao cho ngươi đấy. Thì ra ngươi chính là cái tên được gọi là siêu cấp thiên tài đó sao? Ngươi nói ngươi mới gia nhập vài ngày sao? Chưa đến 3 ngày. Mới nhập môn 3 ngày, có thiên tài đến mấy cũng mạnh được đến đâu chứ? Vậy thì ta nhờ ngươi một tay. Mấy tên trước là phế vật, còn ngươi là đồ ngu. Vậy còn ngươi là cái thá gì? Loại tiểu nhân hèn mọn như ngươi, ta đánh 10 tên cũng không thành vấn đề. Vậy thì ta nhờ ngươi một tay. Vẻ mặt cuồng vọng này của ngươi thật đáng buồn cười. Ta thật nóng lòng, muốn nhìn thấy bộ dạng ngươi quỳ xuống cầu xin tha mạng. Sư huynh cẩn thận. Cái gì? Lâm Phong ngay cả công pháp cũng chưa dùng mà đã đỡ được đòn toàn lực của Trương Đình. Đỡ bằng tay không đó? Sao lại thế được? Vừa nãy cú đấm đó ta đã dùng hết toàn lực rồi, thế mà lại bị hắn áp chế. Trong đống phế vật này, ngươi là người duy nhất đáng để ta rút đao. Nhưng khi ngươi nhìn thấy thanh đao này của ta, cũng chính là ngày tàn của ngươi.
Hỗn Nguyên Thần Trưởng chỉ là công pháp huyền giai Trương Đình thường ngày vận dụng, còn môn đao pháp thần bí không rõ tên kia mới là tuyệt chiêu tất sát của hắn. Tương truyền người từng thấy đao pháp này đều bị hắn diệt, không một ai sống sót. Chẳng lẽ đây chính là truyền thế chi nhận đến từ Tham Ngoạn Lam Nguyệt Đại Lục sao? Sao lại ở trong tay hắn chứ? Truyền thế chi nhận, đúng vậy. Thanh đao này được làm từ cực hàn huyền thiết, nặng tới 1000 cân. Xử người không thấy máu, chỉ vì máu còn chưa kịp bắn ra đã bị cực hàn huyền thiết làm đông cứng lại. Tương truyền võ giả mạnh nhất Cha Tiểu Phi chính là nhờ thanh đao này mà chém diệt cường địch, đại nghĩa diệt thân. Đến cả huynh đệ cũng dám chém, cuối cùng chinh phục toàn bộ Lam Nguyệt Đại Lục. Lần này Lâm Phong thật sự gặp nguy hiểm rồi. Đâu chỉ là nguy hiểm chứ, thậm chí có thể bị băm thành thịt nát. Hôm nay ta sẽ dùng máu của phế vật ngươi để tế thanh truyền thế chi nhận của ta. Đầu truyền Kim Trung Quyết. Không ngờ Lâm Phong chỉ dùng đầu chuyển Kim Trung Quyết đã đỡ được đòn tấn công này của Trương Đình. Phải biết rằng uy lực đòn tấn công này của Trương Đình đủ sức khai thiên tích địa. Phế vật chỉ biết phòng thủ, có bản lĩnh thì bước ra khỏi mai rùa mà đối đầu trực diện với ta. Vậy thì ta sẽ từ bỏ phòng thủ, ngươi cứ việc tấn công đi. Đúng là một tên ngu xuẩn, chỉ cần dùng chút khích tướng pháp hắn đã mắc bẫy rồi. Vậy thì để ngươi nếm thử đao pháp thiên nhận cảnh giới viên mãn của ta. Đao pháp thiên nhận. Nhìn ra khắp Bắc Minh Đại Lục, những người cùng thế hệ không ai có thể đỡ được đao pháp huyền giai thượng phẩm của Trương Đình. Áo nghĩa của đao pháp này là dùng linh lực ngưng tụ trên lưỡi đao, rồi hình thành thiên nhận chi lực. Một đao chém ra 1000 đao vạn nhát. Đừng nói là trúc cơ kỳ, ngay cả tu sĩ kim đan kỳ cũng sẽ bị chém thành thịt nát. Lâm Phong, cho dù ngươi có 9 cái mạng cũng không đủ đâu. Trương Đình, ngươi phải dùng hết toàn lực đấy. Xử Lâm Phong, lấy mạng hắn. Đỡ được rồi, tay không đỡ lưỡi đao. Đây chính là hiệu quả khi luyện đến Niết Bàn Kinh tầng thứ 30, cộng thêm khí hải khổng lồ vận chuyển và ngưng luyện. Bất hoại kim thân do Lâm Phong trùng tu, không thua kém bất kỳ luyện thể nào của kim đan kỳ. Lực nắm thật mạnh, cảm giác như một ngọn núi lớn đè lên lưỡi đao này, không rút ra được. Hắn rốt cuộc là quái vật gì vậy? Thập trọng băng sơn quyền. Ôi trời, cái này quá lợi hại rồi. Cái này sao có thể như vậy? Chỉ một quyền đã đánh gục Trương Đình. Yêu thế khí hải khổng lồ cuối cùng đã thể hiện ra. Lâm Phong, thế nào rồi? Đã trải nghiệm cảm giác sảng khoái khi sức mạnh cường đại chưa? Không thể nào. Loại công pháp hoàng giai hạ phẩm phổ thông này lại có thể bộc phát ra 6 vạn cân khí lực, còn đánh nát cả truyền thế chi nhận của ta. Điều này căn bản không thể nào. Khó mà tin được. Chỉ trong vài ngày ngắn ngủi, Lâm Phong vậy mà đã khôi phục khí hải của mình. Hơn nữa còn bộc phát ra giá trị khí lực mạnh mẽ đến vậy. Ôi trời, đúng là thần tích kinh thiên động địa. Sao có thể như vậy? Đại ca thật lợi hại. Lâm Phong sao lại trở nên lợi hại như vậy? Thánh tử, huynh đây là mừng đến phát khóc sao? Chúng ta quả nhiên là người cùng đạo. Đại ca thắng rồi. Cái gì? Rốt cuộc là sư đệ đã thua rồi. Sao vậy? Là sư tỷ đã cứu con, nếu không thì con đã toi mạng rồi. Nghe nói kiếm pháp của Hoa Nguyệt Sơ đã đạt đến cảnh giới xuất thần nhập hóa, kế thừa thiên gia kiếm pháp của thượng cổ kiếm tiên Như Hoan, thực lực vô cùng đáng sợ. Cho dù sư huynh có nghịch thiên đến đâu cũng khó mà có phần thắng.
Ôn Nan, Hoa Nguyệt Sơ là đồ đệ xếp thứ hai của ta đấy. Nó đã sớm tu luyện thành bán bộ kim đan. Đối phó với đồ nhi trúc cơ sơ kỳ của ngươi, quả thực dễ như trở bàn tay. Nếu ngươi không muốn Lâm Phong mất mạng, thì bảo hắn sớm nhận thua đi. Câu này ngươi nên giữ lại cho mình đi. Lâm Phong, ngươi rất mạnh, nhưng kiếm của ta còn nhanh hơn. Xin mời. Thanh kiếm này là ta dùng thiên địa linh khí nuôi dưỡng 50 năm, là bản mệnh kiếm phủ liên kết với thần hồn của ta. Nó đã chém diệt vô số yêu nghiệt và cường địch kim đan. Mỗi khi lướt qua không khí, đều vang vọng tiếng ai oán của những vong hồn đó. Hôm nay ngươi được nhìn thấy nó, cũng được xem là một loại duyên phận. Ta nhớ ra rồi, cô ta chính là nữ kiếm ma 50 năm trước vì báo thù cho cha. Tương truyền chỉ dùng một thanh phi kiếm đã đổ sát cả một tòa tông thành. Huyết Liên tiên tử. Điều đáng sợ hơn nữa là năm đó cô ta mới chỉ là trúc cơ kỳ thôi đấy. Kiếm pháp của Huyết Liên tiên tử siêu quần, nhanh như rồng du ngoạn, xử người không thấy bóng dáng. Hy vọng cô ta vẫn để lại toàn thây cho Lâm Phong. Trưởng lão, người nói gì mà xui xẻo vậy? Đại ca mạnh như vậy, chắc chắn có thể toàn thây mà. Không phải, chắc chắn có thể thắng. Nếu cô ta thật sự là nữ nhân trong truyền thuyết đó, có lẽ Lâm Phong thật sự gặp nguy hiểm rồi. Lâm Phong, ta sắp ra chiêu đây. Đây là một trận đấu cấp cao. Cô nương, người rất mạnh. Người cũng rất mạnh. Ngươi là đối thủ đáng kính của ta. Lâm Phong, ngươi quả là một đối thủ 10 năm khó gặp. Không ngờ lại có thể ngang tài ngang sức với ta. Hoa Nguyệt Sơ ta đến Thái Hư Thánh Cảnh, có thể gặp được cường địch như ngươi, thật là may mắn. Ngươi cũng là một đối thủ đáng kính. Tiếp theo, ta sẽ dùng toàn lực. Cái gì? Cái gì? Vẫn chưa dùng toàn lực sao? Vô tướng độ chúng sinh, niết bàn thể. Cho dù là vĩnh hằng đại đế Lâm Chân Chiêu, e rằng cũng phải mất mấy chục năm mới đạt được cảnh giới này. Đây quả thực không phải là thiên tài. Đây là thiên tài cấp biến thái. Niết bàn thể. The film was translated and Lâm Phong đã đánh ngã Mã Bảo Phong của ta rồi. Mã Bảo Phong của ta. Đại ca ta một quyền đánh sập một ngọn núi. Hắn đã dung hợp Niết Bàn Kinh với Băng Sơn Quyền từ khi nào vậy? Không ngờ thằng nhóc Lâm Phong này lại có ngộ tính cao như vậy. Từ khi hỗn độn sơ khai đến nay, ta chưa từng thấy có đệ tử nào nghịch thiên đến thế. Không quá 10 năm, tu vi của hắn nói không chừng sẽ vượt qua tất cả mọi người ở Bắc Minh Đại Lục. Lâm Phong, ta thua rồi. Từ hôm nay, ta sẽ trở về bế quan tu luyện 10 năm.
Hy vọng 10 năm sau có thể tái chiến với ngươi. Ta lúc nào cũng sẵn sàng. Trận tỷ thí hôm nay, Hỗn Nguyên Thánh Cảnh ta cam bái hạ phong. 3 tháng sau, khi Xích Nguyệt Xào Huyệt mở ra, Lâm Phong, ngươi có gan thì đến tham gia. Thiên tài đỉnh cấp chân chính của Hỗn Nguyên Thánh Cảnh ta nhất định sẽ nghiền nát ngươi không toàn thây. Hẹn ngày gặp lại. Đi thong thả không tiễn. Thắng rồi. Chúng ta thắng rồi. Thắng rồi. Chúng ta thắng rồi. Cuối cùng cũng có hy vọng. Viết vào đế sử rồi. Thắng rồi. Lâm Phong, đó chính là Thái Hư bảng. Cho qua. Thái Hư bảng chia làm thiên bảng và địa bảng. Chư vị ở dưới Kim Đan Kỳ có thể khiêu chiến địa bảng. Chỉ khi bước vào Kim Đan Kỳ mới có thể khiêu chiến thiên bảng. Nhưng bất kể là thiên bảng hay địa bảng, độ khó khiêu chiến đều cực lớn. Đúng vậy sư huynh. Nghe nói trong 100 năm qua, có vô số đệ tử tiến vào tàng kinh các khiêu chiến, nhưng cuối cùng không một ai có thể lên bảng. Huynh chắc chắn muốn khiêu chiến sao? Top 100 địa bảng. Mỗi vị phân thân đều là đại năng thượng cổ, đạt đến trúc cơ kỳ viên mãn. Những đại thần này tùy tiện cũng có thể đánh ngươi, đến mức ngay cả mẹ ruột cũng không nhận ra. Nghe lời sư muội ngươi đi, đừng làm trò cười ở đây nữa. Người khác không được, nhưng Lâm Phong nhất định được. Đệ ấy có tư chất thần tử. Thì sao chứ? Trên địa bảng, vị nào chẳng phải đại thần? Đúng vậy. Tư chất thần tử cũng chỉ có vậy thôi. Hôm nay, Lâm Phong ta sẽ thử xem sao. Khoác lác gì thế? Muốn quét sạch địa bảng Thái Hư, điều này còn khó hơn lên trời. Hắn có thể chen chân vào bảng, đã là may mắn lắm rồi. Quả thật, lại có một tên phế vật đến khiêu chiến bảng. Khuyên ngươi vẫn nên quay về đi. Bớt nói nhảm, ta muốn khiêu chiến vị trí thứ 100 địa bảng. Tại hạ Lâm Phong, Xiên Chỉ Giáo. Tại hạ Mã Bảo, là kỳ tài võ lâm hiếm thấy trong trăm năm của Thái Hư Thánh Cảnh. Gần đây, ta đang nghiên cứu một bộ thiểm điện ngũ liên tiên. Tuy chỉ luyện được 2 thành, nhưng đối phó với người chắc hẳn là dư sức. Lời thừa thãi không cần nói, đến đây. Thiểm điện ngũ liên tiên. Hóa ra hắn chính là Mã Bảo. Không ngờ lúc trẻ lại yếu như vậy. Chúc mừng ngươi đã phá kỷ lục giữ vững 100 năm. Vinh quang đứng ở vị trí thứ 100 trên địa bảng Thái Hư. Quá khoa trương rồi. Mắt còn chưa kịp chớp xong, Lâm Phong đã đẩy Mã Bảo chân nhân ra khỏi bảng xếp hạng rồi. Lâm Phong đã đạt đến vị trí thứ 100. Nghĩ lại năm xưa, Mã Bảo chân nhân cũng chỉ ở trúc cơ kỳ mới đạt đến đỉnh phong thiên tài. Vậy ta muốn khiêu chiến vị trí thứ 50. Tiểu tử đừng quá ngông cuồng. Khiêu chiến bảng xếp hạng, nhiều nhất có thể nhảy 10 bậc. Được rồi, vậy vị trí thứ 90 đi. Tại hạ Lâm Phong, xin chỉ giáo. Mau nhìn, bảng xếp hạng lại thay đổi rồi. Đúng vậy, vô lý quá. Vị trí thứ 50. Vị trí thứ 40 rồi. Vị trí thứ 30 rồi. Vị trí thứ 20. Gọi vị trí thứ 10 của các ngươi ra đây cho ta. Sư tôn. Không ngờ sư tôn trước khi tu luyện nghe thường thể vẫn là một thiếu niên phong lưu. Đệ tử Lâm Phong, xin chỉ giáo. Ta tên Ôn Nan. Tiểu tử ngươi muốn khiêu chiến lão tử sao? Sao lúc trẻ lại là một tên nghiện rượu vậy? Sư tôn, xin chỉ giáo. Ta tên Tiểu Nan. Tiểu tử ngươi muốn khiêu chiến lão tử sao? Tình huống gì vậy? Phân thân không có cảm xúc. Hắn chỉ có một câu mở đầu. Ngươi vừa hỏi hắn sẽ trả lời ngươi như vậy. Sư tôn lúc còn trẻ như vậy đã có thể bộc phát ra uy áp mạnh mẽ đến thế, không ngờ chỉ kém 10 hạng mà thực lực lại chênh lệch lớn đến vậy. Thách đấu sư tôn thật sự có chút hối hận rồi. Băng Sơn Quyền.
Xem ra phải kích hoạt niết bàn thể mới được. Chúc mừng bạn, vinh quang bước vào hạng 10 địa bảng. Bảng xếp hạng Thái Hư. Hạng 10 sao? Điểm số không ngờ đã đạt đến hạng 10. Sao có thể chứ? Lâm Phong lại nhảy vọt lên hạng 10 địa bảng. Đây là thiên tư tuyệt thế đến mức nào chứ? Quá biến thái rồi. Ký chủ lọt vào top 100 bảng xếp hạng, thưởng 2 điểm đốn ngộ. Ký chủ gây ra cảm xúc chấn kinh, thưởng 2 điểm đốn ngộ. Ký chủ lọt vào top 10 bảng xếp hạng, thưởng 5 điểm đốn ngộ. Lần này ta kiếm bộn rồi. Lâm Phong này rốt cuộc là quái vật gì vậy? Lại một hơi đánh cho tất cả phân thân của chúng ta trong bảng xếp hạng Thái Hư. Một trận tơi bời. Thật quá bất lịch sự rồi. Ảo cảnh các, ta muốn tiếp tục khiêu chiến. Giao phân thân hạng 5 của các ngươi ra đây cho ta. Theo thông lệ, khiêu chiến phân thân hạng 5 cần lập sinh tử trạng. Cái gì? Ngươi phải biết, phân thân xếp hạng 5 đều là siêu cấp thiên tài, đạt đến cực cảnh trúc cơ kỳ. Uy năng mà hắn bộc phát ra vô cùng mạnh mẽ, ngay cả ảo cảnh các của ta cũng khó mà kiềm chế được. Một khi ngươi bị bọn họ lỡ tay đánh mất mạng, ta không muốn chịu trách nhiệm đâu. Bây giờ ngươi hối hận vẫn còn kịp đấy. Dù sao cũng ngủ một lần rồi. Sợ gì, cứ đến đi. Khế ước sinh tử. Tại hạ Lâm Phong, xin chỉ giáo. Tại hạ Hoàng Hà, xin chỉ giáo. Gì cơ, sao nghe quen vậy? Chẳng lẽ đây là phân thân lúc trẻ của lão tổ Hoàng Hà? Lâm Phong thằng nhóc này có gan thật. Thật sự ký sinh tử trạng rồi. Hoàng Hà, xem ra thằng nhóc này cuối cùng cũng đánh đến chỗ ông rồi. Vậy thì phải xem tạo hóa của hắn rồi. Lâm Phong tuy là thiên tài tuyệt thế xếp hạng 10, nhưng đối mặt với phân thân của Hoàng lão tổ, e rằng vẫn không có chút phần thắng nào. Lão tổ quả nhiên là thiên tài mà. Lúc trẻ đã lợi hại thế rồi. Ta phải nghiêm túc một chút. Xem ra Lâm Phong lần này không thể sống sót đi ra rồi. Nếu hắn có thể ra khỏi đây, toàn bộ chữ trên địa bảng này ta sẽ liếm sạch. Này, đây là người nói đấy nhé. Là ta nói thì sao nào? Đã vào trong lâu như vậy rồi, hắn đoán chừng sớm đã bị phân thân của lão tổ Hoàng Hà nghiền nát rồi. Ta... Đúng vậy, chắc chắn sớm đã ngủ ở bên trong rồi. Tuy thực lực của ta không thua kém Hoàng Hà, nhưng ông ấy dù sao cũng là một phân thân, căn bản không có giới hạn thể lực. Cứ tiêu hao thế này, ta sớm muộn gì cũng vì thể lực không đủ mà bại trận. Không ngờ Lâm Phong lại đánh ngang tài ngang sức với phân thân của ông. Tiếp theo, e rằng Lâm Phong cũng chỉ đi đến đây thôi. Phân thân được ảo cảnh các cung cấp linh lực không ngừng, Lâm Phong sẽ vì thể lực không đủ mà bại trận. Tại hạ Lâm Phong, xin chỉ giáo. Tại hạ Hoàng Hà, xin chỉ giáo. Thì ra nghe được khẩu lệnh này sẽ khởi động lại ảo cảnh các. Đây là lỗ hổng của ảo cảnh các. Tại hạ Lâm Phong, xin chỉ giáo. Tại hạ Hoàng Hà, xin chỉ giáo. Tại hạ Lâm Phong, xin chỉ giáo. Tại hạ Hoàng Hà, xin chỉ giáo. Tại hạ Lâm Phong, xin chỉ giáo. Tại hạ Hoàng Hà, xin chỉ giáo. Tại hạ Lâm Phong, xin chỉ giáo. Tại hạ Hoàng Hà, xin chỉ giáo. Mọi người mau đến xem, Lâm Phong đã vượt qua lão tổ Hoàng Hà rồi. Thật không thể ngờ được. Ôi trời đất, thiên tư tuyệt thế đến mức nào mới có thể khiến bảng xếp hạng Thái Hư bảng ngàn năm qua bị quét sạch chứ? Sao có thể chứ? Đây rõ ràng là gian lận mà. Thường ngôn đạo, binh bất yếm trá. Có thể thắng được phân thân của ta thì chứng tỏ hắn có tiềm năng vô hạn. Đúng là một kỳ tài. Lâm Phong vậy mà lại đánh bại phân thân của lão tổ Hoàng Hà rồi. Đây, ngươi, lại đây, liếm sạch nó cho ta. Ngươi không phải nói sư huynh ta còn sống thì ngươi sẽ liếm sạch nó sao? Ngươi liếm sạch nó cho ta, ta liếm mà, ta sai rồi. Ngươi quá xảo quyệt, dám lợi dụng lỗ hổng của phân thân
Ngươi có nói không được lợi dụng lỗ hổng đâu. Gọi đệ nhất của các ngươi ra đây cho ta. Ta muốn khiêu chiến với Vĩnh Hằng Đại Đế. Ta phải sửa chữa lỗ hổng rồi. Ảo cảnh các tạm dừng mở cửa. Cũng tốt. Hiện tại với thực lực của ta, đánh hạng 5 đã khó khăn như vậy rồi. Phải tiếp tục tích lũy điểm đốn ngộ, nâng cao tu vi, sớm ngày đánh bại những thượng cổ đại năng này. Sư huynh, Lâm Phong, đệ thật sự quá lợi hại. 100 năm qua, đệ là đệ tử đầu tiên có thể lọt vào hạng 5 địa bảng. Thiên phú của đệ đủ để sánh ngang với thượng cổ đại năng rồi. Sư huynh thật sự quá lợi hại. Chỉ là may mắn thôi. Vậy chúng ta về thôi. Được. Mã Bảo chân nhân, sao hắn lại đến đây? Sư huynh liên tiếp làm bị thương hai vị idol của hắn, lại đá hắn ra khỏi bảng xếp hạng Thái Hư. Lần này e rằng là tính cả nợ cũ lẫn thù mới rồi. Ta cũng không biết phải làm sao. Ngọn gió nào đã đưa ngài đến đây vậy? Lâm Phong, ngươi đã đánh bị thương idol của ta, phá hủy Mã Bảo Phong của ta. Ngươi tưởng chuyện này cứ thế cho qua sao? Nếu là tính cách của ta trước đây, ta đã sớm lấy mạng ngươi rồi. Nhưng nếu ngươi trở thành đệ tử của ta, giúp ta xây dựng lại Mã Bảo Phong, chuyện quá khứ sao? Ta sẽ không truy cứu nữa. Ta đây là đang cho ngươi cơ hội đấy. Đừng không biết tốt xấu. Không nhầm đấy chứ. Mã Bảo chân nhân muốn nhận Lâm Phong làm đồ đệ, chỉ dựa vào hắn còn không bằng sư huynh ta làm sư phụ của hắn nữa. Xin lỗi, ta đã có sư tôn rồi. Ôn Nan cái tên phế vật đó, dựa vào cái gì mà làm sư phụ của ngươi chứ? Ngươi bây giờ nếu bái nhập môn hạ của ta, ta sẽ giao toàn bộ công pháp vô thượng mà ta đã học cả đời, Thiểm Điện Ngũ Liên Tiên cho ngươi. Thiểm Điện Ngũ Liên Tiên của ngài, tiểu nhân không có phúc nhận. Tên này thật cứng đầu, là loại ta thích. Ngươi có dám đánh cược một trận với lão phu không? Đánh cược gì? Chỉ cần ngươi có thể đỡ được 2 chiêu của ta, từ nay về sau ta tuyệt đối không tìm ngươi gây sự. Nếu ngươi không đỡ được, ngươi quỳ xuống dập đầu bái ta làm sư phụ. Mã Bảo chân nhân, ngài đã là cảnh giới đại thừa, còn Lâm Phong chẳng qua mới trúc cơ sơ kỳ. Hai người tranh lệch nhiều cảnh giới như vậy, sao có thể so tài được? Đúng vậy. Ngươi yên tâm, ta tuyệt đối sẽ không lấy lớn hiếp nhỏ. Ta sẽ không dùng Thiểm Điện Ngũ Liên Tiên, ta sẽ áp chế cảnh giới, chỉ dùng một công pháp nhập môn, Tiếp Hóa Phát, để đối phó hắn. Tiếp Hóa Phát hình như là công pháp Mã Bảo chân nhân tự mình luyện tập khi còn ở trúc cơ kỳ. Công pháp này dựa vào việc lắc lư cơ thể để dùng khí ngự lực, từ đó có thể bộc phát ra uy lực cực lớn. Đây cũng là hình thái ban đầu của Thiểm Điện Ngũ Liên Tiên. Nghe nói năm đó hắn chỉ dựa vào chiêu này đã đánh bại một lực sĩ đến từ đại lục Anh Cách, nặng gần 250 kg. Mã Bảo chân nhân, ngài tuy áp chế cảnh giới, nhưng cũng là trúc cơ kỳ viên mãn. Hơn nữa ngài có kinh nghiệm gần ngàn trận chiến đấu cùng với các loại thần công gia trì, như vậy sao có thể coi là công bằng? Vô vị. Không bằng thế này, nếu ta không đỡ được 2 chiêu của ngài, ta lập tức dập đầu bái sư. Nhưng nếu ta đỡ được, ngài bái ta làm sư phụ, thế nào? Sư huynh thật sự làm theo lời ta nói rồi. Với thực lực của Mã Bảo chân nhân, đối với Lâm Phong đang ở trúc cơ sơ kỳ mà nói, đó quả thực là tai họa diệt đỉnh. Mà một khi hắn nghiêm túc, Lâm Phong thật sự sẽ gặp nguy hiểm. Lão đầu, ngài có dám chơi không? Có khí phách. Ta thích dáng vẻ ngông nghênh bất tuân này của ngươi. Làm đồ đệ của ta chính là phải có một trái tim chinh phục tất cả. Ai là đồ đệ của ai, bây giờ còn chưa nói chắc được. Lâm Phong, ta thật nóng lòng muốn thấy ngươi quỳ xuống gọi ta một tiếng sư phụ. Đến đây. Tiếp. Uy áp khủng khiếp như vậy, gần như hủy thiên diệt địa rồi. Đúng vậy, quá đáng sợ. Hóa. Phát. Đầu chuyển Kim Trung Quyết. Đối mặt với khí lực cuồng bạo như vậy, không ngờ sư huynh thật sự đỡ được. Cho dù là tiên thể Kim Đan kỳ, e rằng cũng sẽ hóa thành cho bụi. Tiếp Hóa Phát của ta đã phá giải đầu chuyển Kim Trung Quyết của ngươi rồi. Trong vòng 3 ngày, ngươi chắc chắn không thể dùng lần thứ hai. Đừng trách ta không nói với ngươi nhé. Nếu ngươi dám dùng lần thứ hai để đỡ đòn thứ hai của ta, ngươi chắc chắn sẽ mất mạng. Ngươi trẻ tuổi, ta khuyên ngươi nên tự lo cho bản thân, đừng chống cự vô ích.
Không ngờ trước công pháp phòng ngự thiên giai, Mã Bảo chân nhân lại dễ dàng như chọc thủng cửa sổ giấy. Mã Bảo chân nhân dù sao cũng là cảnh giới đại thừa, căn cơ vô cùng hùng hậu. Mặc dù hắn đã áp chế cảnh giới, nhưng cũng tương đương với một người trưởng thành, dùng một tay đánh đứa trẻ. Không biết sư huynh có đỡ được đòn thứ hai này không? Sư huynh cẩn thận. Người bây giờ ngoan ngoãn, quỳ xuống dập đầu với ta 3 cái, gọi ta một tiếng sư phụ, ta có thể không ra đòn thứ hai, tránh cho người mất mạng vô ích. Công pháp phòng ngự của ta bị khắc chế, nếu không muốn ngồi chờ mất mạng, xem ra chỉ có thể mạo hiểm thử một lần. Khoảng cách giữa ngươi và ta, đó là một trời một vực. Ngươi có không phục đến mấy, thì đây cũng là sự thật thôi. Ít nói nhảm đi, đến đây, đây là ngươi ép ta đấy nhé. Tiếp. Hóa. Đòn tấn công lần này của Mã Bảo chân nhân còn mãnh liệt hơn lần trước. Niết bàn chi cảnh, chứng thông vạn pháp, vô tướng trụ chúng sinh, tịch diệt độ chân linh. Phát. Tiếp. Hóa. Hút. Ôi trời, cái này, chuyện gì thế này? Lâm Phong làm được rồi, đệ ấy đã đỡ thành công đòn thứ hai. Không ngờ sư huynh trong nháy mắt đã học được tiếp hóa phát của Mã Bảo chân nhân, hóa giải đòn tấn công của ông ấy. Thông qua tiếp hóa phát. Không thể nào, tiếp hóa phát của ta rõ ràng là cảnh giới đại thừa. Ta khổ luyện mấy trăm năm, con kiến hôi nhà ngươi tiếp xúc thời gian ngắn như vậy đã học được. Ngươi là yêu nghiệt gì vậy? Ta chính là Lâm Phong, người sau này sẽ quét sạch chư thiên vạn giới, chém sạch mọi bóng tối và bất công. Là Lâm Phong sẽ cứu vớt vạn vật. Chúng sinh. 2 chiêu đã qua, đã cược thì phải chịu thua. Quỳ xuống gọi sư phụ đi. Ta khinh, đúng vậy. Ngài đường đường là một chân nhân cảnh giới đại thừa, sẽ không định giở trò quyệt nợ chứ? Đùa hả? Ta sống hơn ngàn năm rồi, ta mà gọi thằng nhóc danh này là sư tôn, ta thà đến hố xí ăn phân chứ cũng không gọi. Ôi trời, thằng nhóc tạp nham nhà ngươi, hôm nay ta nhất định phải vặn đầu ngươi xuống, làm bô đi tiểu mới được. Thiểm điện ngũ liên tiên. Không ngờ Mã Bảo chân nhân lại dùng thiểm điện ngũ liên tiên cảnh giới đại thừa. Lâm Phong, mau chạy đi, sư huynh cẩn thận. Lão tổ, là lão tổ Hoàng Hà. Mã Bảo, tiểu bối nhà ngươi thật không an phận, lại ra ngoài gây chuyện. Tiểu bối không dám nữa, nếu đã lập giao ước với Lâm Phong thì nên chịu thua, thực hiện lời hứa. Sao lại lật lọng, không chịu bái sư? Chúng ta chỉ đùa thôi mà, đúng không Lâm Phong? Còn không mau bái sư. Tuân lệnh. Thiên tôn tại thượng, xin nhận một lạy của Mã Bảo chân nhân. Đồ nhi, mau đứng dậy đi. Ngươi cút sang một bên đi. Ngoan. Lão tổ, nếu không có gì nữa, tiểu bối xin phép đi trước. Khoan đã, còn một chuyện nữa. Mã Bảo, người thân là tu sĩ cảnh giới đại thừa, lại ỷ mạnh hiếp yếu, chuyện này đáng tội gì đây? Tiểu bối chỉ lần này thôi, tiểu bối xin hứa không có lần sau, được không? Tiểu bối không dám nữa. Được. Vậy phạt ngươi quét dọn tất cả nhà xí trong Thái Hư Thánh Cảnh, thời hạn 10 năm. Cái gì? Lại bắt ta đi quét nhà xí nữa sao? Không hài lòng sao? Vậy thì 20 năm. Hài lòng. Ôi trời, hình phạt của lão tổ thật hứng thú quá. Tiểu bối thích sạch sẽ nhất mà. Ta thấy Mã Bảo chân nhân này, sau này e rằng phải xây Mã Bảo Phong ở nhà xí mất thôi. Sao có thể? Ta và sư huynh bế quan khổ tu, Càn Khôn đao pháp nửa năm, gần như có thể chém đôi cả Hoa Sơn rồi, giờ lại bị ngươi dễ dàng đỡ được như vậy. Cái này, sao có thể? Càn Khôn đao pháp của Trương Đình và Bao Nhã Chân là công pháp bí truyền của thánh chủ, cho dù là tu sĩ kim đan trung kỳ cũng sẽ bị tru sát tại chỗ. Hắn chỉ là một tên trúc cơ kỳ thì làm sao làm được? Chuyện này đúng là vô lý mà. Đao pháp bá đạo như vậy, hắn lại có thể dễ dàng phá giải. Sư huynh quả nhiên lợi hại.
Đao của ta sao lại gãy nữa rồi? Lâm Phong, người rốt cuộc là quái vật gì vậy? Chúng ta đều đã tu luyện đến kim đan sơ kỳ rồi, sao vẫn không địch lại một tên trúc cơ trung kỳ như ngươi chứ? Ta không phục. Ta không phục. Đồ phế vật. Đại sư huynh. Đồ cặn bãi, ngươi thảm rồi. Đại sư huynh Dịch Thủy Hàn của ta chính là đệ tử mạnh nhất của Hỗn Nguyên Thánh Cảnh, thiên giai kiếm pháp nhất kiếm phi tiên của huynh ấy, xưa nay diệt người vô hình, thấy máu là ngủm ngay. Khi huynh ấy rút kiếm ra, ngươi đã là một thi thể không toàn thây rồi. Sư đệ, ta đã nói rồi mà, đừng so sánh ta với rác rưởi. Nếu đệ thật sự muốn nịnh hót ta, vậy ta sẽ nhanh chóng chém tàn xác hắn, cho đệ một cơ hội có thể nịnh hót đại sư huynh. Cái này còn đáng mừng hơn cả việc lấy được Xích Long Kim Châu. Cút ngay. Ngươi có biết danh hiệu của ta trong giới tu tiên là gì không? Không biết, cũng không muốn biết. Nhưng ta cứ nói cho ngươi biết đấy. Danh hiệu của ta trong giới tu tiên gọi là Nhất Kiếm Tiên. Trong 100 năm nay, chưa từng có ai khiến ta phải dùng đến chiêu kiếm thứ hai, diệt con kiến hôi như ngươi. Một kiếm là đủ. Kiếm khí này quả nhiên lợi hại, thật là lạnh lẽo thấu xương. Sư huynh cẩn thận, khí thế hủy thiên diệt địa này không hổ là tuyệt thế thiên kiêu của Hỗn Nguyên Thánh Cảnh. Cái đó còn phải nói sao? Dịch Thủy Hàn chính là kỳ tài vạn năm khó gặp của Hỗn Nguyên Thánh Cảnh ta, vừa nhập môn chưa đầy 1 năm đã có thể vượt cấp chiến thắng trúc cơ hậu kỳ thiên phú tuyệt đỉnh. Nếu không phải vì muốn tiến vào Xích Nguyệt Xảo Huyệt mà áp chế cảnh giới, với căn cơ hùng hậu như Dịch Thủy Hàn, nó lẽ ra đã sớm bước vào Nguyên Anh kỳ rồi. Một tên trúc cơ kỳ nhỏ bé, trong 100 năm qua chưa từng có ai né được nhất kiếm phi tiên của ta. Đầu chuyển Kim Trung Quyết. Thực lực kim đan hậu kỳ quả thật rất mạnh, đáng tiếc ta còn mạnh hơn. Niết bàn thể. Cái gì? Chuyện này, người tại sao lại không bị đâm trúng? Một tên trúc cơ kỳ nhỏ bé sao có thể bộc phát ra sức mạnh ngang với sức mạnh kim đan hậu kỳ của ta? Người rốt cuộc là yêu nghiệt gì vậy? Có phải ta bị ảo giác rồi không? Đại sư huynh, không phải ảo giác, ta nhìn rất rõ, hắn quả thực chỉ dùng một chiêu đã phá giải nhất kiếm phi tiên của huynh. Đệ không nói, không ai coi đệ là câm đâu. Nhất kiếm tiên, ngươi chỉ có chút thực lực này thôi sao? Xem ra là ta đã đánh giá thấp ngươi rồi. Tiếp theo, ta sẽ dùng toàn lực thi triển kiếm thứ hai, khiến ngươi tan thành cho bụi. Kiếm vừa rồi, cho dù là tu sĩ kim đan cùng cảnh giới cũng khó mà chống lại, vậy mà hắn chỉ mới dùng có 5 phần công lực. Xem ra thực lực của Dịch Thủy Hàn thật sự là cao thâm khó lường. Chẳng lẽ sư huynh muốn thi triển thiên ngoại phi tiên rồi sao? Thiên ngoại phi tiên, không sai. Thiên ngoại phi tiên là công pháp thiên giai thượng phẩm do một kiếm thánh thần bí tên là Trần Phấn Phát sáng tạo ra. Công pháp này là đem nhục thân và toàn bộ linh lực nén ép đến cực hạn, tu vi toàn thân nén ép ra một thanh phi kiếm, ngự trên đầu ngón tay, phi kiếm lơ lửng không rơi, như tia sáng kinh người xẹt qua, như cầu vồng vắt ngang trời. Khi xuất kiếm, còn có thể dùng ngón tay tùy ý khống chế, từ đó đạt đến cảnh giới siêu phàm. Kiếm tức là ta, ta tức là kiếm. Đại sư huynh, đây chính là nén ép tu vi đến cực hạn sao? Đúng vậy, chúng ta sắp trở thành người đầu tiên trong lịch sử chứng kiến công pháp này rồi. Tên tạp chủng trúc cơ kỳ nhỏ bé, trước khi ngủm còn có thể nhìn thấy thiên ngoại phi tiên của ta. Người thật đúng là hồng phúc tề thiên. Để mạng lại đi. Thì ra áo nghĩa của thiên ngoại phi tiên là thông qua nén ép tu vi toàn thân, hóa thành phi kiếm đầu ngón tay, không chỉ có uy lực vô cùng, hơn nữa còn có thể tùy ý bay theo ngón tay. Đối thủ gần như không thể né tránh công kích của phi kiếm. Thật là đáng sợ. Sư huynh mau chạy đi. Áo nghĩa cao nhất của kiếm pháp không phải là dùng khí ngự kiếm, mà là tuân theo thiên địa đại đạo, từ đó đạt đến cảnh giới siêu phàm, vạn vật đều có thể là kiếm. Không ngờ khả năng lĩnh ngộ của Dịch Thủy Hàn sớm đã sánh ngang với kiếm thánh thượng cổ rồi. Chiêu thiên ngoại phi tiên này là đem cỏ cây cùng với gió hóa thành vạn kiếm vô ảnh. Lâm Phong, cho dù ngươi có bản lĩnh thông thiên, cũng nhất định sẽ bị thiên đao vạn quả. Sao lại chậm thế?
Cứ né tránh thế này cũng không phải là cách. Với tốc độ thân pháp hiện tại của ta, né những lưỡi kiếm sắc bén còn có chút khó khăn, huống chi là tiếp cận hắn, nhưng cũng không thể ngồi chờ ngủm. Hệ thống, đốn ngộ một lần dịch chuyển thần tốc. Tiêu giao càn khôn, vạn pháp tùy hành, thiên cao địa bá, đấu chuyển lưu tinh. Thì ra là vậy, ta đã lĩnh ngộ rồi. Bỏ mạng đi. Uy năng khủng bố như vậy, giống như cơn bão tu du càn quét thiên giới. Nếu cứ như vậy đâm vào người sư huynh, e rằng sẽ tan xương nát thịt mất. Kiếm của ngươi chậm quá. Vậy thì ta sẽ khiến nó nhanh hơn một chút. Cái gì? Bách trọng băng sơn quyền. Đại sư huynh, đại sư huynh ơi. Từ nay về sau, chỉ cần có Lâm Phong ta ở đây, Hỗn Nguyên thánh cảnh các ngươi đừng hòng bắt nạt đệ tử Thái Hư chúng ta nữa. Sư muội, chúng ta đi thôi. Lâm Phong, người rốt cuộc là yêu nghiệt gì vậy? Chỉ là trúc cơ trung kỳ, sao lại có bản lĩnh kinh thiên động địa như vậy? Ngay cả thiên tài mạnh nhất Hỗn Nguyên thánh cảnh ta là Dịch Thủy Hàn cũng không địch lại ngươi. Chẳng lẽ người thật sự là Vĩnh Hằng đại đế chuyển thế sao? Tôn trưởng lão, xem ông sợ hãi kìa, người này đánh bại Dịch Thủy Hàn chẳng qua là may mắn thôi. Con trai ta chỉ cần động ngón tay là có thể đè bẹp hắn. Hóa ra là mấy tiểu quỷ đến nộp mạng. Hôm nay các ngươi đụng phải chúng ta, cũng coi như các ngươi đã mua chỗ ngồi đi Hoàng Tuyền rồi. Các ngươi còn không xứng làm đối thủ của ta. Đồ không biết tự lượng sức. Chúng ta cố tình áp chế cảnh giới trúc cơ kỳ, nhưng thực tế đã tu luyện hơn ngàn năm rồi. Tu sĩ kim đan kỳ trong mắt chúng ta cũng chỉ là đồ chơi thôi. Vậy ta thật sự muốn được mở mang tầm mắt. Vậy hôm nay ta sẽ cho ngươi ngủ một cách rõ ràng. Ngươi ngay cả tư cách để ta rút đao cũng không có. Mạnh quá. Các người rốt cuộc là ai? Ta là hậu duệ của thần, nắm giữ chính nghĩa trong thành Sa Ba Khắc của Pháp Mã Đại Lục. Thảo huyết kỳ lân này không thể để bọn họ lấy được. Tên phế vật trúc cơ kỳ nhà ngươi còn dám vọng tưởng tranh đoạt thảo huyết kỳ lân với chúng ta. Cho dù là thảo huyết để tôi luyện thân thể cho ngươi ăn cũng là lãng phí. Ngươi vẫn chỉ là một con kiến hôi. Có bản lĩnh thì để ta vung roi thứ tư đi. Có tin ta đá tan xác ngươi không? Ngay cả một chiêu của ta cũng không đỡ được, còn mạnh miệng. Ta sẽ tiến ngươi lên đường ngay đây. Thái Hư thánh cảnh sao lại phái người yếu như ngươi đến chứ? Phiền phức. Cho dù ngươi có cứu ta, ta cũng sẽ không cảm kích ngươi đâu. Thật là mạnh miệng. Dù ngươi có cảm kích hay không, đối với ta mà nói đều không sao cả. Lâm Phong, ngươi là đồng đội của bọn họ. Ta hỏi hắn người đồng hành ở đâu, bị ta đánh rất lâu cũng không chịu nói. Thật đúng là cứng đầu. Không ngờ Lý Thiên Hành ngươi cũng khá có khí phách đấy chứ. Không phải không nói, ta thật sự không biết mà. Ngươi trong mắt ta cũng giống như hắn, đều chỉ là lũ kiến hôi mà thôi. Ngay cả tư cách để ta rút đao cũng không có. Nhớ kỹ, ta tên Đồng Quan Kiệt, là hậu duệ của thần, nắm giữ chính nghĩa trong thành Sa Ba Khắc của Pháp Mã Đại Lục. Mặc dù hoàn toàn không hiểu, nhưng vẫn có chút sức truyền cảm. Tiếp chiêu. Nhanh vậy sao? Ta phải nghiêm túc rồi. Từ nhỏ ta lớn lên ở thành Sa Ba Khắc, trời sinh thần lực. Mặc dù ta thiên phú dị bẩm, nhưng ta chưa từng lơ là. Để nâng cao cảnh giới, ta đã đến Tử Vong Thung Lũng để rèn luyện, thậm chí còn đi qua Hắc Ám Địa Đới, đã từng đồ sát giúp Long Thần. Cuối cùng mới tôi luyện ra bộ xương cốt thép này. Sau đó ta được Chiến Thần Điện chọn chúng.
từ đó bước vào đỉnh cao cuộc đời. Giờ đây, phụ hoàng ta dốc toàn lực quốc gia để trang bị cho ta đầy đủ những món đồ hàng đầu. Bất luận là thiên phú hay trang bị, ta đều là mạnh nhất. Con trai ta cuối cùng cũng trưởng thành rồi. Con cuối cùng cũng hiểu được khổ tâm của phụ hoàng rồi. Nhất định phải xử Lâm Phong, bảo vệ vinh quang của gia tộc Sa Ba Khắc chúng ta. Ta là con trai của Sa Ba Khắc. Chinh phục Bắc Minh Đại Lục sẽ bắt đầu từ Lâm Phong ngươi. Đây chẳng lẽ là Trung Nguyệt Tỉnh? Sư huynh cẩn thận, ta đã nghe nói về Đồng Quan Kiệt, cùng cấp bậc ở Bắc Minh Đại Lục, căn bản không có ai đánh lại hắn. Đó là danh đao thượng cổ trong truyền thuyết. Nghe nói trong tam giới chỉ có duy nhất một thanh, có thể tru sát bất kỳ tiên thể nào. Khai Thiên Trảm. Cái gì? Luyện thể của Lâm Phong lại có thể đạt đến cực cảnh như vậy, có thể tay không đỡ lấy Trung Nguyệt Tỉnh. Cái này cũng quá nghịch thiên rồi. Xem ra Trung Nguyệt Tỉnh cũng chỉ có thế thôi. Trung Nguyệt Tỉnh của ta? Sao có thể? Cái này ngay cả nhục thân kim đan kỳ viên mãn cũng có thể một đao chém nát. Xem ra tu hành của ngươi vẫn chưa đủ. Ngươi quá mức tỷ lại vào trang bị rồi. Sao vậy? Cơ thể của ta sao không động đậy được nữa rồi? Không ngờ tới đúng không? Ngay vừa rồi khi ta chém về phía ngươi, đã lén dùng nhẫn tê liệt với ngươi. Nhẫn tê liệt. Nhẫn tê liệt là một loại linh bảo cực kỳ âm hiểm. Một khi vận dụng ra, có thể khiến đối phương sản sinh hiệu quả tê liệt, khiến đối thủ không thể điều động linh lực, không thể nhúc nhích. Không ngờ con trai của Sa Ba Khắc lại ti tiện như vậy. Ngay cả ta cũng tự thấy hổ thẹn. Vậy phải làm sao? Sư huynh chẳng phải rất nguy hiểm sao? Không ngờ nhẫn tê liệt lại có uy lực như vậy. Bây giờ thằng nhóc này e rằng khó thoát rồi. Tiểu tặc vô dụng của Thái Hư Thánh Cảnh, còn muốn địch lại ái tử, được ta trang bị thần cấp sao? Đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Con trai cứ thoải mái vận dụng trang bị đi, cho hắn xem thực lực thật sự của gia tộc Sa Ba Khắc chúng ta. Lâm Phong, ngươi đã trúng nhẫn tê liệt của ta. Trong chốc lát, ngươi sẽ không thể nhúc nhích. Mặc cho ta giày vò. Trước khi ngủ, ta sẽ cho ngươi chứng lực. Uy lực của nhẫn sức mạnh. Cái này lại là gì? Nhẫn sức mạnh là một loại linh thạch tạm thời, có thể tăng cường khí lực. Nghe nói sau khi đeo nó, có thể tăng tốc vận chuyển khí hải, từ đó khiến tất cả linh lực trong cơ thể toàn bộ bộc phát ra. Giá trị khí lực có thể đạt tới gấp mấy chục lần so với bình thường. Nhìn thực lực hiện tại của Đồng Quan Kiệt, trực tiếp san bằng một tòa cung điện cũng không thành vấn đề. Lâm Phong, khi đã có khí hải quy khư quyết, có thể đả thông kinh mạch của ngươi, tăng nhanh tốc độ vận chuyển khí hải. Đả thông kinh mạch. Ta hiểu rồi. Vậy thì thử một chút. Khai Thiên Trảm gấp 10 lần. Khí hải quy khư quyết. Sao lại thế này nữa? Ngươi làm sao phá được nhẫn tê liệt của ta? Còn có Trung Nguyệt Tỉnh mà ta đã thêm nhẫn sức mạnh vào. Trang bị của ngươi đã dùng hết. Đến lượt ta rồi. Bách Trọng Băng Sơn Quyền. Quyền pháp của ngươi tuy mạnh, nhưng ngươi vĩnh viễn không thể phá được Thiên Ma Bảo Giáp của ta. Cái gì? Con trai ta trang bị tinh xảo như vậy, lẽ nào lại bị một tên vô danh tiểu tốt đánh bại? Rốt cuộc là cái thứ gì vậy? Lẽ nào lũ bọ Thái Hư đều bật hack rồi sao? Thiên Ma Bảo Giáp mà nguyên anh kỳ như ta cũng không thể phá được. Sao lại không chịu nổi một quyền này của ngươi? Tại sao? Ta đã dốc hết sức rồi, nhưng vẫn không địch lại ngươi. Ngươi làm sao làm được vậy? Dựa vào trang bị và nạp tiền, không thể trở thành cao thủ chân chính. Vậy làm sao mới có thể trở thành cao thủ? Bật hack. Các ngươi có muốn thử không? Không ngờ thực lực của tiểu tử này đã mạnh mẽ đến mức này rồi. Sau trận chiến này, mấy đại thánh cảnh chúng ta nhất định phải liên thủ tru sát tiểu tử này. Ăn thảo huyết kỳ lân, thêm việc ta thúc đẩy kinh mạch cho ngươi, không quá nửa canh giờ, thương thế của ngươi sẽ hồi phục phần lớn. Lâm Phong, trước đây ta đối xử với ngươi như vậy, không ngờ ngươi vẫn lấy đức báo oán.
Chuyện cũ rồi, cứ để nó qua đi. Sao không nhìn thấy gì nhỉ? Xích Nguyệt ác ma đã bố trí trận pháp trong Xích Nguyệt xảo huyệt. Nếu không phải siêu phàm thánh cảnh, chúng ta không thể nhìn trộm tình hình bên trong được. Xem ra Xích Nguyệt ác ma đã xuất hiện. Xích Nguyệt ác ma chỉ xuất hiện vào giờ ngọ. Nếu bỏ lỡ Xích Long Kim Châu thì sẽ không còn cơ hội nữa đâu. Các người mau đến trung tâm xảo huyệt đi, không cần lo cho ta. Đi thôi, người bảo trọng nhé. Lâm Phong, nhất định phải lấy được Xích Long Kim Châu, không thể làm mất mặt Thái Hư thánh cảnh chúng ta. Đó là Xích Nguyệt ác ma. Lại có 2 con cá lọt lưới đến rồi, dụ các ngươi tiến vào Xích Nguyệt xảo huyệt. Quả nhiên là một kế hay. Vừa hay thiếu 2 ngươi. Đợi ta hút khô các ngươi. Vừa đủ 1 vạn linh hồn tu tiên giả. Đến lúc đó, Xích Nguyệt bất tử công của ta sẽ đạt đến cảnh giới viên mãn nhất. Uy áp kim đan kỳ. Tiểu nha đầu, vậy bắt đầu từ ngươi trước đi. Băng Sơn Quyền. Lực quyền mạnh thật. Tiểu quỷ trúc cơ kỳ này, không ngờ thực lực cũng không tệ, nhưng tu vi của ngươi không thể làm tổn thương ta dù chỉ nửa sợi lông. Không ngờ thực lực của Xích Nguyệt ác ma lại khủng khiếp như vậy. Nếu phân chia theo cảnh giới, hắn ít nhất phải đạt đến kim đan kỳ viên mãn rồi, thậm chí là nửa bộ nguyên anh. Xích Nguyệt bất tử công. Niết bàn băng sơn quyền. Niết bàn thể. Không ngờ còn có niết bàn thể. Nhớ lần trước gặp người có niết bàn thể, vẫn là người ngươi nói là ai. Không ngờ ngươi lại không biết gì cả. Nhưng hôm nay ta cũng không thể để ngươi sống sót. Xích Nguyệt bất tử công. Xích Long Kim Châu cuối cùng cũng đến tay rồi. Tuyệt đối không thể để hắn luyện thành Xích Nguyệt thần binh. Sư muội, giao cho ta đi. Chiêu thức tương tự không có tác dụng với ta đâu. Không ngờ sư huynh lại kết hợp Thiểm Điện Quyết của Mã Bảo chân nhân với Băng Sơn Quyền, tạo thành Thiểm Điện Băng Sơn Quyền mới. Sao lại có 2 sư huynh ở đây? Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Như người thấy đó, ngươi chính là ta. Ta ở trong một hư không khác, bị chính nghĩa đánh bại. Mỗi ngày khổ tư minh tưởng, nhưng vẫn không thể đột phá. Cho đến một ngày, ta khi quán tưởng phát hiện ra, thì ra là vì có một luồng thần thức đã lưu lại ở Bắc Minh Đại Lục, mà luồng thần thức này lại hóa thành ngươi, tu tiên ở Tử Kim Phong. Ngươi nói ta chỉ là một luồng thần thức của ngươi. Không sai, vì để chứng đắc đại đạo,
Ta vốn định diệt ngươi, chặt đứt thất tình lục dục. Vậy nên ngươi đã diệt cả sư môn của ta, là sư môn của chúng ta. Nhưng sau này ta mới phát hiện ra, ngươi và ta từ trước đến nay vốn là một thể. Nếu diệt ngươi, ta cũng sẽ không tồn tại nữa. Chỉ có ngươi và ta cùng tồn tại, ta mới có thể thống trị chư thiên, chứng đắc đại đạo. Nếu sát hại vô tội mới có thể thống trị chư thiên, vậy ta thà hy sinh, cũng tuyệt đối không chứng đắc đại đạo. Một luồng thần thức rốt cuộc cũng chỉ là một luồng thần thức, mãi cũng không thể hiểu được chân lý của đại đạo. Thần thức quỷ quái gì chứ? Ta chính là ta, tên ta là Lâm Phong. Lâm Phong cứu vớt vạn vật chúng sinh, đây mới là đại đạo ta muốn chứng đắc. Niết bàn thể nửa vời của ngươi, đối với ma la thể của ta mà nói, hoàn toàn là lấy trứng trọi đá. Khoảng cách giữa ngươi và ta cứ như cách mấy hư không vậy. Ngươi thật sự nghĩ có thể diệt được ta sao? Thật là ngu xuẩn hết sức. Lâm sư huynh, Xích Nguyệt thần binh cuối cùng cũng luyện thành rồi. The film was translated and narrated Chỉ cần by cắm nó vào trung tâm của cái ổ này, đến lúc đó tứ cảnh thánh địa của đại lục này sẽ bị xé toạc ra làm 4. Khốn kiếp, lũ kiến hôi vẫn chỉ là lũ kiến hôi. Hệ thống sử dụng tất cả điểm đốn ngộ để đốn ngộ Niết Bàn Kinh. Ký chủ sử dụng tất cả điểm đốn ngộ Niết Bàn Kinh. Hệ thống nhắc nhở, điểm đốn ngộ còn. Đại đạo vô cực, thiên diễn càn khôn, thiên địa huyền hoàng, vạn pháp quy nhất. Ta cuối cùng cũng đốn ngộ rồi. Sao có thể như vậy? Thời gian ngắn như vậy, sao ngươi lại có được Niết Bàn thể hoàn chỉnh? Niết Bàn bách trọng băng sơn quyền. Không ngờ sư huynh đã đúc thành Niết Bàn thể hoàn chỉnh. Rốt cuộc trong chuyện này còn có bí mật gì mà ta không biết? Ta rốt cuộc là ai? Ngươi còn biết những gì nữa? Lâm Phong, bây giờ ngươi rất muốn diệt ta, nhưng ta biết điểm yếu của ngươi chính là sư muội ngươi, Tô Vãn Tình. Muội không sao chứ? Điểm yếu của ngươi chính là thứ tình cảm vô nghĩa đó, và cả sư muội của ngươi nữa. Ngươi rốt cuộc là ai? Vì sao lại đuổi cùng diệt tận tử Kim Phong của ta? Độ kiếp cảnh hậu kỳ. Sư huynh, sư muội, muội không phải đối thủ của hắn, mau đi. Vãn Tình ta thề nhất định phải bảo vệ sư huynh. Mau đi, đừng hòng làm hại sư huynh của ta. Sư muội. Lâm Phong, ngươi lẽ nào đã quên, ở kiếp trước, ngươi đã mất mạng khi chắn trước mặt ngươi chính là sư muội này sao? Lâm Phong, đến lúc đó tứ đại thánh cảnh sẽ bị hủy diệt toàn bộ. Vừa rồi ngươi đánh bại chỉ là một phân thân của ta mà thôi. Ngươi và ta vốn là một thể, ngươi vẫn sẽ tìm được ta thôi. Sư muội, chuyện này là sao? Không hay rồi, vừa rồi hắn đã cắm Xích Nguyệt thần binh vào trung tâm ổ Xích Nguyệt, xuyên thủng vòng trời Bắc Minh đại lục. Nơi này sắp sụp đổ rồi, mau chạy đi.
Đây là đâu? Sao ta không cảm nhận được một tia linh khí nào vậy? Hệ thống, rốt cuộc đây là đâu? Ký chủ đã được truyền tống đến đại lục mới. Đại lục mới? Vậy bây giờ ta phải làm sao? Ta chỉ có thể giúp ngài đốn ngộ, còn lại ký chủ phải tự mình khám phá. Này,